Kịch Cổ Trang xin chào quý vị. Lão Tổ, con nào đây mà đỉnh thế? Lão Tổ, Linh Nhi đợi người lâu lắm rồi. Người đừng hung dữ như vậy. Lão Tổ, ta. Đây là ta sao? Sao tóc ta bạc trắng thế này? Khi nào ta mọc râu thế này còn thành ông lão ấy? Sợ gì? Ngài thế nhưng là nhân vật lớn Nguyên Anh kỳ hiếm có trên đời. Lão Tổ đường đường của Thanh Vân Tông. Soi gương. Sao còn? Linh mạch không phản ứng. Xem ra trưởng môn đoán không sai. Thanh Vân một lão tổ, quả nhiên là bị trọng thương trong trận chiến trước, công lực đã phế. Nguyên Anh lão tổ, cái gì lung tung vậy? Ta không phải đang tăng ca làm hiệu ứng đặc biệt sao? Làm lập trình viên trò chơi đúng là khó. Cày 3 đêm liền mới làm xong phương án, gửi cho sếp. Nếu sếp thích, có khi ta với sếp Trần Phàm, cậu làm hiệu ứng đặc biệt kiểu gì vậy? Mặt nữ trưởng môn Thanh Vân Tông này, sao lại dùng ảnh của tôi? Sếp, hiểu lầm rồi, hiểu lầm, chuyện này. Sao điện thoại cậu còn lưu ảnh của tôi? Toang rồi. Thanh Vân Tông. Nghe quen quen. Vậy là ta lại xuyên vào trò chơi mình làm rồi. Hỏng bét rồi. Tuổi thanh xuân hơn 20 tuổi của ta, chim chỉ để đi đái, bỗng chốc thành ông già phế vật mấy trăm tuổi. Chúc mừng đã liên kết hệ thống tung hiệu ứng đặc biệt. Ngài có thể tung hiệu ứng đặc biệt bất cứ lúc nào. Mục tiêu nhiệm vụ chính: bảo vệ đế linh xương. Ngài có thể đạt được tu vi đồng thời khôi phục tuổi trẻ. Ngươi đang làm trò gì vậy? Người ta là trưởng môn phái Thanh Vân, ta chỉ là người thường. Ta cần hiệu ứng đặc biệt để làm gì chứ? Xin tổ sư xuất sơn, cứu mạng linh xương. Xin tổ sư xuất sơn, cứu mạng linh xương. Đế linh xương, trưởng môn mỹ nữ phái Thanh Vân. Ma đạo quỷ linh môn ép buộc nàng song tu để đạt được sự tăng cường linh lực và cướp đoạt công pháp của môn phái. Đế linh xương nhất quyết không chịu. Quỷ linh môn hiện giờ đang tấn công phái Thanh Vân, là tổ sư đời đầu của phái Thanh Vân. Chủ nhân, có biết nên làm gì không? Ta chẳng biết gì cả. Có thể làm gì? Cầu xin tổ sư xuất sơn, tiêu diệt hết đám ma đạo cùng đồ. Cô nương, dù cô trông giống sếp ta, nhưng đó không phải lý do cô dựa dẫm vào ta. Lão tổ, phái Thanh Vân chúng ta chỉ có ngài là võ giả Nguyên Anh kỳ. Xin lão tổ xuất sơn, làm chủ cho chúng ta. Lão tổ Nguyên Anh kỳ yếu đuối, ta chỉ là vật may mắn dễ vỡ. Cái gì mà, hoa nở ở núi sau. Ta đi xem thử đã. Lão tổ, chỉ cần lão tổ chịu xuất sơn. Linh xương, sẵn sàng hy sinh tất cả vì người. Vất vả lắm mới dụ được lão tổ, không thể để cho người phụ nữ này cướp mất. Lão tổ, người sao lại có thể như vậy? Nói linh tinh cái gì? Ta không phải là... Đẹp quá. Ta thấy thành ý của cô rồi, nhưng ta thực sự không cứu được cô đâu.
Thật sự làm bổn tọa khó tìm. Mỹ nhân trưởng môn, vẫn ngoan ngoãn phục tùng dưới thân ta đi. Ôi trời, sao lại chạy đến chỗ ta nữa? Tiết kiệm chút sức đi, tiểu mỹ nhân. Người có bộ xương mỹ nhân này có thể tăng gấp 10 lần công pháp. Ma môn chúng ta làm sao bỏ qua món đồ chơi cực phẩm này? Ngươi đừng hòng, Nguyên Anh lão tổ Thanh Vân môn ở đây, làm sao để ngươi ở đây ngang ngược? Này, sao lại kéo thù hận cho ta nữa? Thật sợ ta chết quá chậm. Cái gì đó, ta chỉ là một người qua đường bình thường thôi, ngươi tin không? Nguyên Anh lão tổ Thanh Vân môn ngàn năm nay oai phong lẫm liệt làm sao? Nhưng hiện giờ tam giới ai không biết? Người đã mất hết tu vi. Vở kịch anh hùng cứu mỹ nhân cũng dựa vào ngươi. Chuyện ta là phế vật, sao cả thế giới đều biết? Thôi được, hôm nay để ngươi xem cho kỹ. Bổn tọa làm sao dựa vào sức một mình diệt Thanh Vân môn, lại đem mỹ nhân trưởng môn của các ngươi làm tiện thiếp chơi đùa. Mà môn nhỏ bé, làm sao để ngươi ở Thanh Vân môn ta ngang ngược? Liều chết dãy giụa. Đây là hộ pháp mà bồn nhà, chém ta như chặt dưa vậy. Làm sao bây giờ? Đôi đao đoạt mệnh của ta. Ngươi đừng tới đây. Xin lão tổ ra tay cứu giúp, không phải muội muội một mình cô chết thì thôi, còn phải kéo ta làm bia đỡ đạn. Có vẻ muốn sống sót chỉ có thể thường ngoại trang thôi. Không biết hiệu ứng này sẽ tạo ra cái gì. Thôi, liều vậy. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên nào. Trò chơi kết thúc, khởi động lại thôi. Chúc mừng đã tổng hợp được hiệu ứng trường khí vạn kiếm quy tông. Chúc mừng đã tổng hợp được hiệu ứng trường khí vạn kiếm quy tông. Chẳng lẽ đây là đạo pháp đỉnh phong cảnh giới Nguyên Anh, vạn kiếm quy tông? Không phải nói rằng sau khi hắn trọng thương, kinh mạch bị tổn hao hết sao? Sao lại càng mạnh hơn? Vạn kiếm quy tông khí thế này, chẳng lẽ hắn sắp hóa thần? Xem ra lão tổ chưa bị thương, chỉ là luôn giấu thực lực. Kiếm ý hùng hồn như vậy, Lăng Xương ba đời may mắn, nay lại được tận mắt chứng kiến lão tổ tự mình ra tay. Lăng Xương không biết báo đáp thế nào. Thôi, bình tĩnh. Đây đều là thao tác thường ngày của bổn lão tổ mà thôi. Làm như ta muốn cứu cô vậy. Điện thoại chậm 1 giây là ta lại khởi động lại. Sau này gặp cô thì tránh xa càng tốt. Lão tổ chắc chắn muốn giấu thực lực. Ta nhất định sẽ giữ bí mật cho lão tổ. Ngươi đừng đắc ý. Ta là trưởng môn Ma Linh môn, cảnh giới Nguyên Anh cửu trọng. Lần giao chiến sau nhất định sẽ khiến người máu chảy đầm đìa. Cần thiết vậy sao? Hỏa khí sinh tài. Này, ngươi! Lão tổ, Ma môn làm điều ác, phải chết. Tại sao lúc nãy người không trực tiếp giết hắn? Thôi đi cô nương. Hiệu ứng đó mà lắc thêm 1 giây nữa, chết chắc cả hai ta rồi. Vì bản tọa đã là lão tổ, thì cần gì phải chấp nhận với một con kiến nhỏ. Chúc mừng ký chủ đã sử dụng hiệu ứng đặc biệt đánh bại NPC sơ cấp của Ma Linh môn. Kinh nghiệm tăng lên đến trúc cơ lục trọng. Tuổi tác giảm 72 năm. Ta thực sự mạnh hơn rồi, cũng trẻ hơn nữa. Chúc mừng lão tổ đột phá thêm lần nữa. Lão tổ, quả nhiên là tu sĩ Nguyên Anh kỳ. Thiên phú và ngộ tính đều là điều mà người thường chúng ta không thể với tới. Lăng Xương khó có thể sánh bằng. Ồ, đều là người một nhà, đừng khách khí như vậy. Được rồi, cùng dựa vào hệ thống mà đến được trúc cơ kỳ. Không tệ, từ 0 đến 1. Cuộc sống nhỏ này càng ngày càng có hy vọng. Không phải, cô đương sinh như hoa này lại còn kim đan lục trọng nữa chứ. Trúc cơ kỳ còn chưa ra khỏi thôn Tân Thủ. Chẳng phải chỉ cần một con chó cũng có thể đá ta 2 phát sao? Lão tổ, nghỉ ngơi sớm một chút. Lăng Xương, ngày khác sẽ lại đến thăm.
Ra đi, những kẻ gây trở ngại đã đi hết rồi. Còn trốn gì nữa? Ghét quá. Người ta yêu người nhiều như vậy, người lúc nãy lại không bảo vệ người ta. Yêu ta nhiều như vậy, mà lại nói chuyện ta đã mất đi kinh mạch với môn chủ nhà cô. Ngươi làm sao biết được? Nhưng mà không quan trọng. Để Đô ra lấy mạng lão tổ là được. Lão tổ, đừng giả vờ nữa. Còn Nguyên Anh kỳ lão tổ, ngươi chẳng qua chỉ là phế nhân. Chỉ cần ta tùy tiện bóp nhẹ, ngươi sẽ bị nghiền nát. Cô chắc chứ? Lúc nãy cái gì mà thiếu tông chủ, sợ đến nỗi tẻ ra quần, đều chạy hết rồi. Bản hồ tộc tự có bí pháp dò xét, làm sao lại giống tên ngốc kia, bị những thủ đoạn tầm thường của ngươi dọa sợ. Huống chi, chỉ cần ta giết ngươi, mang người phụ nữ đó đi, lão tổ hóa thần cảnh của Ma Linh môn tự sẽ giúp ta luyện đan. Ngươi nghĩ ta sẽ tha cho ngươi sao? Cô nói cô là một con hồ ly tốt, cố cái đầu để làm gì? Yên tâm lên đường. Chờ đã, chỉ là một yêu quái, dám ở trước mặt bổn lão tổ ngông cuồng, thật là không biết trời cao đất rộng. Nhớ đến bổn lão tổ đang bế quan, không muốn tăng thêm sát kiếp. Nếu không hôm nay bổn lão tổ tuyệt đối không tha cho cô. Chọc tới ta, cô coi như đụng phải bông. Hố yếu này nói thế nào là một kim đan. Đánh không lại, đánh không lại. Bổn lão tổ hiếm khi mở rộng một mặt. Yêu tinh nhỏ bé như cô, đừng không biết điều. Ngươi còn Nguyên Anh kỳ lão tổ, ngươi bây giờ ngay cả một tu sĩ luyện khí cũng đánh không lại. Thật cho rằng bà đây là do bị dọa lớn lên, thật là tốt bụng lại bị coi là gan lợn. Cũng được, vậy hôm nay liền để cô thấy bản lão tổ lật trời dậy đất. Ngươi đừng tự chuốc lấy nhục nhã, làm rung chuyển núi sông. Đó là hóa thần kỳ tiên nhân cũng không làm được. Đừng tưởng ta không biết, ngươi chính là muốn trì hoãn thời gian. Hồ ly đáng chết, thông minh làm gì? Không phải, không phải. Lật trời lật đất đối với bản lão tổ chỉ là chuyện nhỏ thôi. Cái gì? Xong rồi, làm quá rồi. Tất nhiên là bản lão tổ tài năng xuất chúng. Việc lật trời lật đất này đối với bản lão tổ dễ như trở bàn tay. Được, nếu ngươi thành công, bà đây tùy ngươi xử trí. Nhưng nếu thất bại thì chờ trái tim bị chọc thành tổ ong nhé. Con hồ ly quá nhỏ, vẫn chưa biết xã hội hiểm ác. Hôm nay Phạm ca sẽ cho cô một bài học. Chào mừng kích hoạt hiệu ứng cảnh. Núi sập, ngọn núi cao chót, vót sắp đổ. Đổ. Vô sự vô hại. Lão tổ, đừng giãy giụa. Yên tâm lên đường thôi. Điều này không thể nào. Thần thuật tiên nhân như vậy, chỉ có đỉnh phong hóa thần mới có thể nắm giữ. Chẳng lẽ người đã đột phá vài tầng khóa tu luyện, phi thăng đến cảnh giới hóa thần? Cho nên cô có thể thay bản lão tổ giữ bí mật không? Bản lão tổ làm việc luôn khiêm tốn. Cảnh giới hóa thần cửu trọng, quả thực có thể che giấu mạch linh khí. Chẳng lẽ lão tổ không phải là tu vi toàn mất, mà là tu vi viên mãn, phi thăng rồi? Không tồi, không tồi. Con hồ ly ngốc này thành công bị hiệu ứng năm xu lừa gạt rồi. Đô gia, tùy ý lão tổ xử trí. Chúc mừng ký chủ thu phục mỹ nữ hổ yêu, giải quyết mối hiểm họa bên cạnh Đế Linh Xương, thu được kinh nghiệm, nâng cấp đến trúc cơ cửu trọng đỉnh phong, khôi phục tuổi thanh xuân một giáp tử. Cô vừa nói nếu ta thắng, tùy ý xử trí đúng không? Chỉ cần lão tổ nguyện ý. Đô gia chính là của lão tổ. Ta không có hứng thú đó. Nói, Ma Linh môn kế hoạch tiếp theo là gì? Môn chủ đã phản bội các trưởng lão các môn phái, thông đồng với nhau muốn ép Đế Linh Xương từ bỏ vị trí trưởng môn. Đến khi Thanh Vân Tông nội loạn, Ma Linh môn có thể thừa cơ mà vào. Lão tổ, không tốt rồi. Chí tôn chí bảo trụ tiền kiếm bị trộm.
Các trưởng lão tập thể chất vấn, trưởng môn sư tôn, nàng sắp không chịu nổi rồi. Vô lại thật. Sao lại xảy ra chuyện này chứ? Nhiệm vụ chính, giữ vững vị trí trưởng môn của Đế Linh Sương mới có thể ổn định Thanh Vân Tông, có thể đột phá kim đan kỳ. Còn chạy cái gì nữa mà không làm đó? Đế Linh Sương, ngươi là trưởng môn, giữ trụ tiên kiếm mà lại để nó mất ngay trước mắt. Ngươi có xứng đáng với toàn bộ tông môn với sự tín nhiệm của ngươi không? Đúng thế, kể từ khi ngươi kế bị trưởng môn, vẫn mãi dậm chân ở cảnh giới kim đan mà không có chút đột phá nào. Mau chóng lui vị nhường hiền. Đủ rồi. Trên chiến trường, điều cấm kỵ nhất là thay đổi chủ phái tiên kiếm bị mất. Ta đã điều tra ra là do nội gián trong tông môn làm. Cho ta 3 ngày, ta nhất định sẽ tìm ra hung thủ cho các ngươi một lời giải thích. Còn 3 ngày, bây giờ là lúc nào rồi? 3 ngày. 3 canh giờ cũng không kịp, mà linh môn bất cứ lúc nào tấn công vào sơn môn. Chờ ngươi điều tra rõ ràng, chúng ta đều phải gặp Diêm Vương. Đúng thế. Chu tiên kiếm này là pháp khí thượng cổ đại thừa, Thanh Vân môn bảo vệ từ đời này sang đời khác. Nếu không có chu tiên kiếm gia trì, chúng ta đối với Ma tộc, Thanh Vân tông nhất định sẽ thua. Trưởng môn, ngươi vẫn nên sớm nhận tội đi. Hôm nay nhất định phải để Đế Lăng Sương lui vị. Đừng quên chúng ta và lời hứa với thiếu tông chủ. Xin trưởng môn lui vị. Xin trưởng môn lui vị. Xin trưởng môn lui vị. Được. Từ hôm nay trở đi, chờ đã. Khí thế mạnh mẽ quá, chẳng lẽ cảnh giới của lão tổ lại đột phá rồi? Trong mắt các người còn có trưởng bối Tôn Ti gặp lão tổ mà không quỳ xuống. Tôn Ti, hắn đã trọng thương, kinh mạch hủy hoại, bây giờ chỉ là một phế nhân. Ngươi sợ rằng chó của lão phu nuôi cũng có thể xé xác hắn. Ông già thối tha dám sỉ nhục lão tổ nhà chúng ta, quả thực là sống chán rồi. Ngươi chỉ là tu vi kim đan tam trọng, ngươi dám đánh ta, ta xem ngươi là tự tìm đường chết. Vậy thì sao? Với thực lực của lão tổ nhà chúng ta, chỉ cần ra tay một cái liền có thể khiến ngươi hồn phi phách tán, đan điền vỡ nát. Con hồ ly đáng chết này lúc trước còn muốn giết ta, bây giờ chẳng lẽ muốn lừa ta? Không được, tuyệt đối không thể để lộ sơ hở. Nếu không bị con hồ ly đáng chết này biết được ta chỉ mới ở giai đoạn trúc cơ thì ta thực sự xong đời rồi. Tốt lắm, nhân cơ hội này để ta xem thực lực chân chính của lão tổ ngươi ra sao. Sao lại thấy lạnh sống lưng thế này? Thôi được rồi, các ngươi đều là người một công ty, hà tất phải đánh giết giết chứ? Hỏa khí sinh tài, ngươi còn dám xưng là lão tổ? Ta bây giờ liền để ngươi hoàn toàn biến mất. Hóa ra là nhắm vào ta. Được, bản lão tổ hôm nay sẽ cho ngươi biết tay. Thanh Ngọc trưởng lão, nếu ngươi còn dám phạm thượng, không cần lão tổ ra tay, bản tông chủ cũng sẽ không tha cho ngươi. Lão tổ cái gì chứ? Hắn chỉ là hồ giấy mà thôi. Thôi được, Lăng Sương, khuyên bảo không được, đáng chết. Chỉ là kiếm trụ tiên mà thôi, loại bảo vật tầm thường này đầy rẫy khắp nơi. Vứt đi cũng được, kiếm trụ tiên là linh khí thượng cổ tam phẩm. Tương truyền, người tu luyện cảnh giới độ kiếp dùng thanh kiếm này có thể mở thiên môn. Phạm nhân nhiễm phải một tia linh khí trụ tiên liền có thể phi thăng trúc cơ. Mà ngươi nói nó tầm thường, vậy ngươi có thể lấy ra. Ta đương nhiên có bảo vật hiếm có. Đây là Bổ Thiên Linh Thạch. Chất lượng thì hơi kém, nhưng trùng hợp là nó cũng tam phẩm. Cái thứ nham nhở này lại là Bổ Thiên Thần Thạch. Cho ta dùng để lau đít. Ta còn thấy ghê tởm nữa là lão tổ có phải là nhập ma rồi không? Viên đá này nhìn thế nào cũng chẳng giống linh khí tam phẩm. Linh khí bình thường đều có linh quang bao quanh, chí bảo xuất thế đều hào quang vạn trượng, gió nổi thành phố. Cái này thì không phải, một cục đá vỡ mà ngươi nói là linh khí tam phẩm. Ngươi chẳng lẽ đã cạn kế rồi sao? Hay là đang giả điên giả ngốc đây? Cái này nhìn thế nào cũng không giống linh khí. Tên lão tổ thối lúc nãy chẳng lẽ đang lừa ta? Im miệng, lão tổ cảnh giới Nguyên Anh, làm sao chúng ta nhân có thể hiểu thấu được? Đương nhiên là khác với tầm nhìn của các người. Đế Linh Sương, nếu ngươi thật lòng muốn làm chó cho hắn, vậy chúng ta đánh một ván. Nếu vật này thực sự là chí bảo, ta nguyện từ bỏ hết thảy quyền lực, hủy bỏ tu vi, rơi xuống địa ngục. Nếu không phải, ngươi lập tức rời vị trí trưởng môn như thế nào? Được, ta đáp ứng ngươi. Trưởng môn, không được. Không sao, ta tin tưởng lão tổ. Ngươi lại tin tưởng tên phế vật này. Phế vật có thể luyện ra pháp khí, còn không bằng tin ta là thiên đế. Biết sớm ép ngươi thoái vị dễ dàng như vậy. Ta cần gì phải tốn nhiều công sức.
Ta bây giờ liền hủy diệt tảng đá này. Ngông cuồng, dám xúc phạm linh thạch, ngươi tìm chết. Long phi phượng vũ, thiên địa sụp đổ. Chúc mừng hợp thành pháp khí hiệu ứng đặc biệt, thần long xuất hải. Lão tử cái ngoại quải này đùa giỡn với người sao? Lão tổ, ta sai rồi lão tổ. Là ta có mắt không tròng lão tổ, ngươi tha cho ta đi, ta không dám nữa. Lão tổ, đại trưởng lão đây là, hiệu ứng đặc biệt này khá đẹp mắt. Dọa lão già kia thành như vậy, xem như ngươi thành tâm hối cải. Bản tọa tha cho ngươi một mạng. Cảm ơn lão tổ không giết. Nói, kiếm phá tiên rốt cuộc là mất tích như thế nào? Hắn không nói, hai người các ngươi đều biết chứ. Lão tổ, Lão tổ, chuyện kiếm phá tiên này chúng ta thật sự không biết. Còn trao đổi ánh mắt. Coi lão tử là ăn cơm không sao à, nếu dám nói dối, tự chịu hậu quả. Lão tổ ta, chúng ta của thật không biết. Kiếm trụ tiền mất tích vì sao? Chuyện kiếm trụ tiên là do Ma Linh Môn thiếu tông chủ Lâm Tuân Trạch tự mình ra lệnh. Nếu kế hoạch hại thiếu tông chủ Lâm thất bại, hậu quả còn nghiêm trọng hơn rơi vào tay Thanh Vân Tông nhiều. Ngài nói đúng, lão tổ Trần Phàm này so với Ma Linh Môn, mối đe dọa nhỏ hơn nhiều. Chúng ta nhất quyết không nói, hắn cũng không làm gì được chúng ta. Kiếm trụ tiền mất tích, ta là trưởng môn của tông môn mà còn không biết. Các người biết trước ta, chẳng lẽ trong lòng các người không có quỷ sao? Trưởng môn, ngài nói vậy không hổ thẹn sao? Đúng vậy, kiếm trụ tiền mất tích, chẳng phải là do trưởng môn ngài bất lực sao? Chuyện này dù có nói vỡ trời, lão tổ ngài cũng không thể tính lên đầu chúng ta. Ngươi muốn hỏi tội thì hỏi trưởng môn đế. Đúng, các người là trưởng môn mà không bảo vệ được kiếm trụ tiên. Quả thật là ta bất lực. Lão tổ, ta tổ gan. Trước mặt bổn lão tổ còn chưa đến lượt các người dạy bảo, người biết mà không báo sẽ bị giết. Lão tổ, không được lão tổ ơi. Ma Linh Môn bất cứ lúc nào cũng có thể tấn công Thanh Vân Tông. Nếu chúng ta, ba vị trưởng lão đều chết, ai có thể đối phó với Ma Linh Môn? Đúng vậy. Quả thật như vậy. Ma Linh Môn mạnh mẽ như vậy, ngay cả cảnh giới kim đan cũng không ít hơn 3 năm người. Vậy thì sao? Chỉ là môn phái ma môn tầm thường mà thôi. Một mình lão tổ ta đủ rồi. Ta cho các người cơ hội cuối cùng. Hoặc là nói ra, hoặc là mãi mãi đừng mở miệng nữa. Không nói sao? Vậy thì để lão tổ ta tra tấn linh hồn các người. Bắt đầu hiệu ứng đặc biệt vạn quỷ thức hồn. Được, để các người nếm thử sự đau đớn của vạn quỷ thức hồn. Vạn quỷ thức hồn, khí tức tà ác khủng bố. Nếu bị bàn tay quỷ chạm vào, sợ rằng linh hồn sẽ bị xé nát trong chốc lát. Công pháp này chưa từng nghe thấy. Nếu thật sự để hắn cướp đoạt linh hồn, vậy thì chúng ta xong rồi. Ta nói. Xin lão tổ tha mạng. Mau nói. Kiếm trụ tiên ở sau núi. Thật sự là kiếm trụ tiên. Cảm ơn lão tổ đã ra tay cứu giúp. Nếu không có lão tổ ra tay cứu giúp, kiếm trụ tiên nhất định sẽ không tìm lại được nhanh như vậy. Thanh kiếm này của là bảo vật, ta phải giấu đi. Thanh kiếm này không lành, bị tà giáo ô nhiễm, hung dữ vô cùng. Người không giữ được kiếm trụ tiên này, không bằng giao cho bổn tọa, trấn áp tà khí của nó. Cảm ơn lão tổ đã luôn quan tâm đến Lăng Xương. Lăng Xương về sau sẽ nguyện chết theo lão tổ, không chút do dự. Cô hiểu được, tâm tư của bổn tọa là tốt rồi. Dễ dụ quá, cô đương này. Đế Lăng Xương, hôm nay coi như người may mắn. Không lâu nữa trưởng môn Ma Môn sẽ tự mình tấn công Thanh Vân Môn. Lúc đó ta xem người một mình đối phó thế nào. Với trưởng môn Ma Linh Môn Nguyên Anh Kỳ, mang đi, giam cầm. Chúc mừng ký chủ đã sử dụng hiệu ứng đặc biệt giữ vững vị trí trưởng môn Đế Linh Xương, cấp bậc kinh nghiệm đột phá cảnh kim đan, tuổi tác trở về nửa giáp tử. Tu vi này đến quá dễ dàng rồi, trực tiếp đến cảnh kim đan.
Cảnh kim đan có gì? Vẫn bị người Ma Linh môn đề ra mà cọ sát. Ngày mai Ma Linh môn sẽ lại tấn công Thành Vân Tông. Hãy chuẩn bị sẵn sàng. Lão Tổ. Lão Tổ. Linh Sương cầu kiến Lão Tổ. Ngươi đàn bà này đến đây làm gì? Vào đi. Vâng. Lão Tổ hiện tại hồi xuân, chắc chắn là tu vi đại thành. Mong Lão Tổ thu nhận Linh Sương làm đồ đệ, dạy Linh Sương luyện tập công pháp, dạy một tu tiên giả kim đan công pháp. Đùa cái gì vậy? Mong Lão Tổ thành toàn. Cô tư chất còn cạn, để bổn Lão Tổ dạy cô công pháp, cô còn chưa đủ tư cách. Lão Tổ là cảm thấy Linh Sương thành ý không đủ sao? Linh Sương có thể hầu hạ Lão Tổ. Lão Tổ này nhìn hiền lành, sao lại kiêu ngạo như vậy? Có lẽ ông ta là không biết. Cô nương này miệng khá độc, điều này đều biết rồi. Ngông cuồng, sao có thể bất kính với Lão Tổ? Lão Tổ, Lăng Sương nhất định sẽ cho người thấy thành ý của ta. Từ hôm nay trở đi, Lăng Sương sẽ chăm sóc việc ăn ở của Lão Tổ. Cô nương này đúng là giỏi đào hố cho ta mà. Có phải đang chờ ta lộ sơ hở, rồi mượn tay con hồ ly đáng chết và Ma Linh môn để xé xác ta không? Đế Lăng Sương, chỉ bằng loại người lạnh lùng như ngươi cũng dám quyến rũ Lão Tổ, ngươi có hiểu không? Lão Tổ thích là loại người như ta. Loại thủ đoạn trà xanh gì đó, ngươi tưởng Lão Tổ thật sự sẽ liếc mắt nhìn ngươi thêm lần nữa sao? Đối với ta chắc chắn không chỉ nhìn một cái, vốn đến này đúng là hùng hậu mà. Lão Tổ, Lăng Sương nhất định sẽ cho người thấy thành ý của ta. Xin lỗi. Lão Tổ, là lỗi của Lăng Sương. Là Lăng Sương vụng về. Không sao. Bổn tọa là Nguyên Anh đại năng, làm sao có thể bị nước nóng làm bỏng chứ? Ta chỉ nhìn một mỹ nữ thôi mà, lại ra tay tàn nhẫn với ta như vậy. Nóng quá. Ta thấy người cố ý muốn quyến rũ Lão Tổ. Không ngờ bề ngoài ngươi khá đàng hoàng, lại dùng loại thủ đoạn trà xanh này. Loại thủ đoạn trà xanh gì đó? Lão Tổ, Lăng Sương, rót lại cho người một chén nữa đã. Rót thêm chén nữa là ta bị bỏng chín mất. Chỉ có thể cố gắng lừa gạt thôi. Không phải bổn tọa không muốn dạy cô tâm pháp, chỉ là tâm pháp của bổn tọa quả thật thâm sâu khó lường, đại đạo vô hình, không thể truyền miệng, chỉ có thể tự cô lĩnh ngộ. Cô có nguyện ý không? Lăng Sương nguyện ý. Tốt. Như vậy, bổn tọa sẽ dạy cho cô pháp có thể khiến thời gian ngừng lại, gọi là nhất nhật tam thu kiếm. Kiếm pháp có thể đình chỉ thời gian. Vậy chẳng phải là kiếm pháp có thể thay đổi thiên địa đạo pháp sao? Thật là chưa từng nghe thấy. Lăng Sương nguyện ý. Lão Tổ, điều này hơi quá lời rồi. Khống chế thời gian là đại pháp của trời đất, huống chi là Nguyên Anh, cho dù là hóa thần, sợ rằng cũng không thể làm được. Vô Âm, hôm nay người thật sự quá vô lễ. Nếu người dám sỉ nhục Lão Tổ nữa, thì tự mình về chịu phạt. Nói sự thật mà. Lý lẽ vận hành của thời gian, ngay cả trẻ 3 tuổi cũng hiểu. Thiên địa đại đạo này làm sao có thể bị thay đổi bởi một bộ công pháp? Cô nương, ta cầu xin cô đừng nói nữa. Nói nữa ta không lừa được nữa. Ngạo mạn. Đạo pháp của bổn tọa là có thể đo lường được bằng lẽ thường. Xin Lão Tổ trách phạt. Là Lăng Sương dạy bảo không chu toàn. Không sao, kiếm thuật này ta chỉ cho các cô xem một lần, có nhớ được hay không còn tùy thuộc vào lĩnh ngộ của các cô. Người trẻ tuổi dễ bị lừa. Ta biết cái gì về kiếm pháp thời gian. Ta sẽ cho các cô xem chậm lại để lĩnh ngộ. Chào mừng sử dụng điều chỉnh tốc độ. Tốc độ giảm 10 lần thành công. Nhìn cho kỹ, chiêu này bổn Lão Tổ chỉ cho các cô xem một lần. Cái này, một kiếm này của thật có thể khiến thời gian ngừng lại. Của thật có thể một kiếm chém đứt thời gian. Trần Phàm Lão Tổ, kiếm pháp này rốt cuộc có uy lực gì? Chưa từng nghe thấy. Một kiếm chém đứt thời gian, mạnh mẽ như vậy, công pháp có thể thay đổi quy tắc trời đất. Chẳng lẽ đây là do Lão Tổ tự sáng tạo ra sao? Đương nhiên. Cái gì chứ, ta còn chưa biết cầm kiếm thế nào nữa. Kinh khủng như vậy, ngay cả đại đạo thời gian cũng có thể bị Lão Tổ hoàn toàn nắm giữ, dùng vào kiếm pháp. Nếu có thể học được kiếm pháp này, sư phụ, chắc chắn người sẽ vô địch cùng kỳ kim đan rồi. Xin hỏi Lão Tổ, kiếm pháp này có bí kíp không? À, bí kíp.
Thật sự muốn làm khó ta đấy, cô nương. À, bí kíp. Không, lão tổ đã đích thân chỉ điểm ta rồi. Nếu Lăng Xương còn muốn bí kíp, Lăng Xương không xứng làm đồ đệ của lão tổ. Một kiếm này của lão tổ, ta đã lĩnh ngộ. Hả? Cô lĩnh ngộ được gì? Cái gì thế? Lại có thể lĩnh ngộ được cái này, ta còn chưa biết đây là cái gì nữa. Không phải, ta. Một kiếm tam thu của lão tổ. Nhân kiếm hợp nhất, có thể dung trời đất. Ngự kiếm như gió, có thể cách ba thu. Lăng Xương, đã hiểu. Xin lão tổ chỉ điểm thêm. Thời gian lại chậm đi. Sư phụ, người thật sự đã học được rồi. Kiếm pháp của lão tổ của nhiên huyền diệu. Nhưng Lăng Xương lúc nãy chỉ sử dụng 1% sức mạnh. Không phải, thế này cũng được à? Nguyên lai những lời lão tổ nói đều là thật. Xin lão tổ tha thứ cho lỗi lầm của Vô Âm. Vừa rồi toàn là mắt không thấy tai không nghe. Được rồi. Đế Lăng Xương này của nhiên là trưởng môn. Hiệu ứng ta bịa đặt cũng có thể lĩnh ngộ đại đạo. Vậy thì ta phải học hành tử tế rồi. À, vừa rồi cô bắt chước kiếm pháp của bổn lão tổ, chỉ có 1% thần lực. Còn một vài chỗ, bổn lão tổ chỉ điểm cho cô một chút. Lão tổ, người nguyện ý đích thân chỉ điểm ta sao? Cô tuy trời sinh ngu độn, nhưng xem như cô tâm niệm cầu đạo tha thiết, thì trình diễn lại cho bổn tọa một lần nữa. Bổn tọa miễn cưỡng chỉ điểm cô một chút. Tạ ơn lão tổ chỉ giáo. Thế là xong rồi. Lão tổ biểu cảm như vậy, có vẻ như biểu hiện của ta vẫn quá kém. Lão tổ, ta vừa rồi một kiếm kia, có phải hơi khó coi không? Cô còn khó coi. Ta là hoàn toàn không học được chút nào, phải nghĩ cách học nhiều lần nữa. Kiếm này cô vừa lĩnh ngộ, còn chưa dung hội quán thông, tự nhiên lỗ hổng đầy giấy. Như vậy, bổn tọa lại trình diễn cho cô nhiều lần nữa. Cô tự nhiên có thể lĩnh ngộ được huyền cơ trong đó. Các người. Được rồi. Ta có thiên phú rắc rưởi gì thế này, học hơn 20 lần mới học được một chút. Thật phục. Lão tổ, người có thể lại trình diễn cho ta một lần nữa không? Xem ta vừa rồi có thiếu sót gì không? Không cần. Bổn lão tổ đã không còn gì có thể dạy cô nữa. Cô tự mình lĩnh ngộ đi. Sư phụ, ngài và lão tổ đi lại mấy chục lần là vì sao? Lão tổ cũng rất vất vả. Lão tổ cũng là vì muốn ta mau chóng lĩnh ngộ được môn công phu này, và cũng muốn người trong quá trình này xem nhiều học nhiều. Lão ngươi nghĩ gì vậy? Không ngờ lão tổ lại thâm sâu mưu lược như vậy. Cũng được. Cô có thể có hiếu tâm như vậy, không uổng công bổn tọa dạy cô. Lão tổ, người có thể độ cho ta môn công phu này không? Độ sao? Cái gọi là đạo trí giản. Ra chiêu phải dứt khoát, chớ nên dừng lại như bát quái trái phải lặp đi lặp lại. Xong rồi, có chút không bịa được nữa. Ta lĩnh ngộ rồi. Ta bịa đặt mà cô lại lĩnh ngộ. Đạo trí giản. Chỉ. Một kiếm. Ta không phải là đang nói bậy sao? Cảm ơn lão tổ chỉ giáo. Lại nhanh như vậy đã đột phá. Sức mạnh của vị lão tổ trần phàm này quả thật không thể coi thường. Lão tổ, người ta cũng muốn người chỉ điểm cho ta. Người ta cũng có thể rót trà dâng nước cho người. Không được. Chỉ điểm cái gì chứ? Vất vả lắm mới lừa được một người. Ngươi, một yêu vật, còn dám muốn lão tổ chỉ điểm. Nơi này làm sao có phần người nói chuyện? Dựa vào cái gì? Còn dựa vào cái gì? Dĩ nhiên là ta căn bản không biết dạy cô cái gì. Đạo khác nhau thì không cùng đường.
Cô và ta cuối cùng cũng không có duyên, thời gian cũng không còn sớm nữa. Cần khổ luyện kiếm pháp này. Bản lão tổ muốn về nghỉ ngơi. Cùng tiến lão tổ. Lão tổ Trần Phàm này khó lường. Vì đan dược hồ tộc cần, ta phải nhanh chóng thu phục hắn. Lão tổ có ơn tái tạo cho ta. Nay Lăng Xương cũng là người của lão tổ, phục vụ tất nhiên rồi. Công pháp trộm học được, cũng luyện được gần xong rồi. Từ nay về sau, cũng coi như có một kỹ năng phòng thân. Nên ngủ thôi. Đêm tối mịt mù, nam nữ đơn độc. Lão tổ Trần Phàm. Hồ ly tinh này lại quyến rũ lão tổ. Ta nhất định sẽ không để ngươi thành công cướp đoạt lão tổ. Lão tổ Trần Phàm. Cô sao lại ở đây? Người ta đương nhiên là tìm người song tu rồi. Không hợp lễ tiết, không hợp lễ tiết. Nhưng người ta đã là người của người rồi. Không được. Một khi song tu việc ta là phế vật, bị bại lộ. Tính mạng quan trọng, tính mạng quan trọng. Này, cô và ta là quan hệ chủ tớ. Từ nay về sau, không bao giờ làm chuyện vượt quá giới hạn nữa. Cấp báo động. Ma Linh Môn đêm tập kích. Đế Lăng Xương nguy hiểm. Nhiệm vụ chính bắt đầu. Tiêu diệt mọi người Ma Linh Môn, giữ vững Thanh Vân Tông. Có thể thường tu vi đến Kim Đan đỉnh phong. Tuổi tác trở về thời trẻ trung. Môn Ma Linh lá gan thật lớn, dám đột nhập vào Thanh Vân Tông lúc nửa đêm. Trưởng môn mỹ nhân, ta thật sự không muốn ra tay với cô. Hay là cô cầu xin ta? Có lẽ ta đang vui. Chúng ta không cần phải dùng vũ lực. Cứ xem thử, các người có đánh lại sư phụ ta không? Đây đúng là câu chuyện cười hay nhất ta từng nghe. Ngươi chỉ là Kim Đan tam trọng, lâu này không thể đột phá. Ta đường Kim Đan bát trọng. 4 tháng ngươi, dễ như trở bàn tay. Ta khịt. Ta thấy người sống chán rồi. Tam thú kiếm. Sao có thể? Mới chỉ qua một ngày, sao ngươi lại thắng ta? Đây là kiếm pháp gì? Kiếm pháp lão tổ ban cho. Thắng ngươi không tốn chút sức, chỉ là một kiếm pháp không ra gì. Lăng Xương, nhớ giữ kín. Lăng Xương ghi nhớ, lão tổ này một kiếm pháp không ra gì, lại đánh bại thiếu tông chủ của chúng ta. Lão tổ Trần Phàm của Thanh Vân Tông lại có thực lực này. Lâm Tuấn Trạch, ta khuyên ngươi nên tự trọng. Thanh Vân Tông có lão tổ Trần Phàm tọa chấn. Hôm nay ngươi đến mà không về được. Một phế vật nguyên anh nhất trọng cũng dám ra mặt khiêu khích Ma Linh Môn ta. Ma Linh Môn chủ Lâm Tràng, hắn lại đích thân đến. Nghe đồn tên này là nguyên anh bát trọng. Lão tổ Trần Phàm đấu với hắn, có cơ hội thắng không? Đây chính là người mà các ngươi Thanh Vân Tông tôn làm lão tổ phế vật sao? Lại nhằm vào ta nữa. Làm sao ngươi dám sỉ nhục lão tổ như vậy? Ngươi Trần Phàm, nếu ta nhớ không nhầm, 30 năm trước ngươi mới đột phá nguyên anh nhất trọng. Thiên tư của ngươi tệ hại vô cùng. Bản tôn là nguyên anh bát trọng, ngươi lấy cái gì mà đấu với ta? Bát trọng. 30 năm Hà Đông, 30 năm nhạc sống Hà Tây, 30 năm đổi thay, làm sao ngươi biết được thủ thuật trong tay ta? Một nguyên anh nhất trọng cũng dám nói khoác trước mặt ta. Sư phụ, Trần Phàm phế vật này, ta thấy trong tay người một chiêu cũng không chịu nổi. Hắn chỉ còn cái miệng của mình là cứng rắn. Nói nhiều vô ích.
Hôm nay ta dẫn nhiều tinh anh của ma linh môn đến. Các người nhất định sẽ thua, đừng lãng phí thời gian. Ngoan ngoãn quỳ xuống, giao ra Chu Tiền Kiếm và nàng ta. Phiền toái lớn rồi, giờ đánh nhau thật. Đừng nói đến Nguyên Anh bát trọng, ta còn đánh không lại cả Lâm Tùng Trạch. Nguyên Anh tầm thường, bổn tọa cũng không để vào mắt. Một Nguyên Anh không đủ. Hai người này đủ chưa? Nguyên Anh ngũ trọng, bậc thầy trận pháp. Nguyên Quan. Đúng vậy, Nguyên Quan đại sư tinh thông trận pháp. Nếu hai Nguyên Anh chúng ta cộng thêm trận pháp vô thượng của Nguyên Quan đại sư, ta xem các ngươi lấy gì mà chống lại ta. Sư phụ, lần này ma linh môn đã đến hai vị Nguyên Anh đại sư, cộng thêm trận pháp đã bố trí, xem ra là đã chuẩn bị đầy đủ. Trần Phàm lão tổ, ông ấy còn có thể thắng được không? So với đội hình này, sợ rằng Trần Phàm lão tổ cũng khó khăn. Xong rồi, đại sư trận pháp này là ngũ trọng à, cộng thêm tông chủ ma linh môn cửu trọng, lão tổ căn bản không có sức phản kháng. Nguyên Quan không chỉ là Nguyên Anh đơn giản như vậy, năm đó chỉ dựa vào ông ta bố trí sát trận tru sát ba vị Nguyên Anh, lão tổ sợ rằng không phải là đối thủ. Sao lại có thêm một người còn mạnh hơn? Không trách thường hậu hĩnh như vậy, nguyên lai là đang đào hỗ trợ ta đây. Nếu các người không muốn chết, bây giờ đã biết phải làm gì rồi chứ. Chúng ta dù sao cũng thua rồi, hay là chúng ta đầu hàng đi. Đúng, tiếp tục như vậy, chúng ta càng không có đường sống, chi bằng cứ mỹ nhân trưởng môn, ngoan ngoãn mang theo Chu Tiền Kiếm, quy phục ta. Có Nguyên Quan đại sư và sư tôn ta ở đây, Thanh Vân Tông các người 9 mạng cũng không đủ chết. Chi bằng đầu hàng. Nếu không làm hỏng xương cốt mỹ nhân này, ta sẽ đau lòng đấy. Thanh Vân Tông ta tuyệt đối sẽ không. Chúng ta đầu hàng. Các người đang làm gì? Tại sao lại đầu hàng vậy? Đế Lăng Xương biết điều đi, quỳ xuống nhận thua. Ta, Đế Lăng Xương, chết không chịu hàng. Các người muốn kiếm Chu Tiên, trừ phi ta chết. Còn có người tự tìm đường chết. Được, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Chết đi, to gan. Ngươi kiến thức về trận pháp nông cạn, gặp bổn tọa là con ếch ngồi đáy giếng, ngước nhìn lên trăng. Nếu ngươi đạo hạnh cao thâm, gặp bổn tọa như đang bơi, ngước nhìn lên trời xanh. Đại sư trận pháp tầm thường cũng dám ở trước mặt bổn tọa, ban môn động phủ. Ngươi cũng hiểu trận pháp, người tu luyện trận pháp đều tôn kính bổn tọa. Ta sao lại không biết còn có ngươi? Đơn giản, đó là vì ngươi quá yếu, không xứng tiếp xúc với cấp bậc của bổn tọa. Đừng giả vờ ở đây, có bản lĩnh, hãy cho ta xem trận pháp của ngươi. Được, hôm nay bổn tọa sẽ thỏa mãn yêu cầu của các ngươi. Có cái gì đặc biệt mạnh, đặc biệt lợi hại trận pháp nào không? Có. Mạnh nhất và được lưu truyền rộng rãi nhất, trận pháp thượng cổ thập nhị đô thiên thần sát đại trận. Ngay cả tên trận pháp cũng không biết, mà còn dám nói mình tinh thông trận pháp. Đại sư, tên này chính là kẻ lừa đảo. Giẫm chết đi. Đại trận thập nhị thiên thần sát, thâm ảo vô cùng. Ta khổ tâm nghiên cứu nửa đời người, mới chỉ hiểu được chút ít. Ngươi một Nguyên Anh nhất trọng, phế vật muốn học, thật là si tâm vọng tưởng. Chỉ là con ếch ngồi đáy giếng mà thôi. Bản tọa đã trận pháp chi đạo dung hội quán thông, chỉ cần liếc mắt một cái là có thể lĩnh ngộ thiên hạ trận pháp. Chỉ bằng ngươi, một tên vừa mới đột phá Nguyên Anh lão phế vật mà cũng dám lớn tiếng nói thống trị thiên hạ trận pháp. Được, vậy hôm nay bản tọa sẽ miễn cưỡng để các ngươi mở rộng tầm mắt. Lão tổ thật sự hiểu trận pháp à? Đây không phải là lừa đảo chứ? Lão tổ chẳng lẽ thật sự sử dụng cổ đại thập nhị thiên thần sát đại trận? Có cứu rồi, chúng ta đều có thể sống rồi. Một cái không biết từ đâu lấy ra trận pháp quang mang dám mạo xưng cổ đại thập nhị thiên thần sát đại trận. Sao? Thật sự cho rằng chúng ta Ma Linh Tông đều là bị dọa lớn lên, giống như các người đám phế vật này, thiếu kiến thức sao?
Vừa rồi ngay cả tên cũng không biết. Nháy mắt một cái, lại nói mình sẽ sử dụng cổ đại trận pháp. Ta trận pháp giới ai mà không biết. Cổ đại trận pháp, thật là huyền diệu vô cùng. Đừng giả vờ giả vịt nữa. Dọa được một người là một người, nếu không, lát nữa động thủ thật, sẽ không còn cơ hội nữa. Được, ta cho các ngươi một cơ hội. Bây giờ quỳ xuống xin lỗi. Ta sẽ tha cho các ngươi một mạng, chỉ một trận bàn. Lại muốn lừa ta. Ta không tin. Đây là đại trận thập nhị thiên thần sát. Cảnh giới Nguyên Anh thật sự đáng sợ như vậy. Nếu chúng phải ta chết chắc rồi. Liều một phen, được. Hôm nay để các người nếm thử uy lực của đại trận thượng cổ này. Chúc mừng ký chủ kích hoạt thành công đại trận thượng cổ thập nhị thiên thần sát. Quả nhiên là lão tổ, sức mạnh thật đáng sợ, không phải phàm nhân có thể địch lại. Đại trận thượng cổ này, ngay cả cảnh giới hóa thần cũng không nhất định làm được thuần thục như vậy. Lão tổ Trần Phàm dễ dàng như trở bàn tay. Lão tổ Trần Phàm cuối cùng là thực lực gì? Lão tổ thực sự đã sử dụng pháp thượng cổ. Chúc mừng lão tổ. Lão tổ Trần Phàm của Thanh Vân Tông lại có thực lực này. Tông chủ, chúng ta phải làm sao đây? Ôi, ôi lão tổ, chuyện không đến mức này, không cần phải đại động can qua. Ồ, người Ma Linh Tông mang theo kim đàn Nguyên Anh đánh thẳng đến cửa Thanh Vân Tông. Vừa nãy còn biện này biện nọ, gọi ta là phế vật, giờ lại nói với ta không đến mức đó. Thật sự tưởng bổn lão tổ là ăn cơm không làm việc à? Ai ra lão tổ? Không hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Cái trận pháp thượng cổ này xuất thế, chắc chắn là không phân địch ta, thương vong vô số a. Trước đó chúng ta có lỗi trước, chúng ta thừa nhận, nhưng mà ngài nên tự suy nghĩ thêm, cân nhắc kỹ càng. Ta không sao cả. Dù sao trước khi chết có thể kéo cả Ma Linh Tông làm bia đỡ cho bổn tọa. Nghĩ thế nào? Cũng là chuyện tốt đẹp rồi. Lão tổ, chúng ta có việc thì từ từ thương lượng, đừng nóng vội. Nóng vội? Bổn tọa làm việc xưa nay nói một là một. Lão tổ, thực ra tất cả đều là hiểu lầm. Chúng ta đến Thanh Vân Tông chỉ là muốn trao đổi với người về đạo pháp trận. Bây giờ nói như vậy, người còn tin không? Ta vẫn thích bộ dạng ngang ngược lúc nãy của ngươi hơn. Ngươi dám đánh ta, ta đánh chính là ngươi. Thật là không thể chấp nhận được. Ta chưa từng thấy kẻ nào dám sỉ nhục bổn tọa như vậy. Ta sẽ giết người. Đừng nóng. Lão tổ, ngươi quá đáng rồi. Được lão tổ ta chỉ điểm, là vinh hạnh của các ngươi, hay là các ngươi muốn nếm thử uy lực của trận pháp thượng cổ? Còn ai có ý kiến không? Không, là chúng ta Ma Linh Tông sai trước. Mù quáng, đánh hay mắng chúng ta đều nhận. Có yêu cầu gì cứ việc nói, chúng ta sẽ cố gắng hết sức đáp ứng. Trận pháp thượng cổ này huyền diệu biết bao, xin ngài thu lại thần thông, đừng để nó dễ dàng xuất hiện. Cơ hội tốt đây. Bảo vật của Ma Linh Tông này không ít, vì hắn đã nói như vậy thì ta không khách khí nữa. Vì trưởng môn đã nói thì ta nể mặt ngươi. 1/10 thiên tài địa bảo. Ngươi 1/10 thiên tài địa bảo. À được, chúng ta về chuẩn bị cho người, vài ngày nữa sẽ mang đến cho người. Chờ đã, là các ngươi để lại 1/10 thiên tài địa bảo. Cái gì? Chúng ta 1/10? Ngươi sao lại không muốn? Muốn, chúng ta muốn. Này, các ngươi. Tốt, xem các ngươi thành tâm như vậy, cút đi. Lão tổ, ngài vừa rồi đòi hỏi như vậy, những người Ma Linh môn đó sợ rằng sẽ không dễ dàng bỏ qua. Trưởng tộc hộ tộc của Ma Linh môn đã đạt đến cảnh giới bán bộ hóa thần, sợ rằng chẳng mấy chốc sẽ tìm đến. Chà, đó chính là 9/10 thiên tài địa bảo của Ma Linh môn chúng ta. Cha đã Nguyên Anh bát trọng rồi, sao còn cẩn thận như vậy? Ngay cả lão phế vật của Thanh Vân Tông cũng cần phải né tránh liên tục nếu chuyện này truyền ra ngoài. Ma Linh môn chúng ta làm sao mà tồn tại được nữa? Con ơi, con không hiểu. Lão tổ của Thanh Vân Tông đó, thoạt nhìn võ công đã mất hết, thực ra khó lường. Lúc nãy khi ta giao chiến với hắn lại có thể tùy ý sử dụng cổ đại trận pháp. Sức mạnh này
chắc chắn không phải trình độ Nguyên Anh nên có. Dù sao chúng ta Ma Linh môn hợp tác, nữ đế hồ tộc sắp đột phá đến nửa bước hóa thần. Đến lúc đó cho hắn chút bài học. Được, đi. Kim Tuyến Tham, Vô Can Đằng, Hương Thảo, Tiết lên ngàn năm. Trời ơi, bảo vật của ma môn này quá nhiều nhỉ. Chuyến đi này không uổng công. Lão Tổ, đệ tử còn một việc chưa rõ, xin Lão Tổ chỉ giáo. Việc gì? Đệ tử không hiểu, sao không nhân cơ hội này diệt trừ Ma Linh Tông hoàn toàn, mà lại phải cho Lâm Trương một lối thoát. Hiệu ứng năm xu này đã khá tốt rồi, sao lại nhiều yêu cầu thế? Cô nghĩ sao về việc này? Hay là cảnh giới của Lão Tổ lại đột phá, cho nên cho dù Ma Linh Tông gọi thêm viện binh cũng không đáng kể. Cơ tốt, sao ta lại không nghĩ ra? Đúng vậy, cho nên bổn Lão Tổ thật sự không muốn nói rõ. Chúc mừng ký chủ, nhiệm vụ chính tuyến hoàn thành, thường tu vi đến Kim Đan đỉnh phong, tuổi tác trở lại thời thanh niên. Chúc mừng Lão Tổ. Lão Tổ, nữ đế hồ tộc nửa bước hóa thần kia sắp xuất quan rồi. Nếu để nàng biết chúng ta Thanh Vân Tông với Ma Linh môn gây nên thủ oán lớn như vậy, sợ rằng nàng nhất định sẽ không tha cho chúng ta. Lão Tổ, đệ tử có việc muốn tâu, xin Lão Tổ chấp thuận. Việc gì? Xin Lão Tổ chấp thuận, đệ tử muốn đi thập điện ngục khổ tu. Nếu con có mệnh trở về cũng sẽ không phụ. Lão Tổ và Thanh Vân Tông đã bồi dưỡng con nhiều năm nay. Thập điện ngục là nơi nào? Ngay cả cao thủ Nguyên Anh vào đó cũng không thể đảm bảo vẹn toàn trở ra, huống chi cô mới Kim Đan kỳ. Cô làm vậy là vì sao? Không, Lão Tổ, hiện nay Thanh Vân Tông đại địch trước mắt, mà Lăng Xương lại không muốn. Làm tông chủ chỉ có cảnh giới Kim Đan, Lăng Xương cũng muốn đột phá, có thể dùng được. Bản tọa ngồi chấn ở đây, chưa đến lượt các cô, một người nối tiếp một người. Cho dù nữ đế tộc Hồ kia đến đây, bản tổ cũng một gậy định Giang Sơn. Lão Tổ, người nói thật chứ? Làm sao có thể là thật được? Nhưng nếu cô đi là sẽ chết, là thật. Bản tổ ta luôn nói được làm được. Dám lớn mật, lại dám nói khoác như vậy. Nhiệm vụ bắt đầu, tiêu diệt cửu vĩ thiên hồ của Ma Linh môn, có thể thưởng công lực, phá vỡ đến Nguyên Anh đỉnh phong. Xấu rồi, ta mau ra ngoài khuyên nhủ. Nữ đế, ngươi muốn chống lại ta? Không, Linh Nhi không dám, chỉ là Trần Phạm Lão Tổ, thực lực của hắn khó lường, đồn không như lời đâu. Vậy, ngươi đang nghi ngờ thực lực của ta? Không phải, chỉ là Lão Tổ hắn không chỉ không để hai vị Nguyên Anh vào mắt, hắn thậm chí còn biết cả trận pháp thập nhị đô thiên thần sát trận. Không cần phải nói nhiều, ta đã sớm cảm ứng được tên phế vật đó, rõ ràng là một phế vật kim đan. Cút đi. Nữ đế không được, đó đều là Trần Phàm che mắt bên ngoài. Thực lực của hắn có lẽ đã đột phá đến hóa thần. Người nhất định phải suy nghĩ kỹ rồi hãy hành động. Ta không muốn nghe những lời vô nghĩa này nữa. Tránh ra. Bây giờ phải làm sao đây? Cô chính là nữ đế hồ tộc, nữ đế hồ tộc lại đến tận đây. Có vẻ như không tránh khỏi một trận đại chiến rồi. Sức mạnh này thật sự đáng sợ. Nghe nói tu vi của Lão Tổ rất thâm hậu, không biết có nguyện ý vì hồ tộc chúng ta luyện chế đan dược hay không? Viên kim đan tầm thường này lại có thể lừa được Ma Linh môn và Linh Nhi. Xem bổn đế phá vỡ mưu đồ của người như thế nào. Lão Tổ không nguyện ý sao? Đây là chuyện không nguyện ý sao? Là ta không biết thôi. Bản tọa không hứng thú. Ta thấy ngươi là không biết thôi. Chỉ là một tu sĩ kim đan kỳ mà dám ở đây giả vờ giả vịt. Ngươi sai rồi. Lão Tổ của chúng ta chỉ là muốn giúp yêu hồ ngươi mà thôi. Lão Tổ của chúng ta thậm chí ngay cả trận pháp thượng cổ cũng có thể học được chỉ trong nháy mắt. Luyện đan thì tính là gì? Đúng vậy, Lão Tổ tâm rộng lượng, giấu tài giỏi. Làm sao ngươi có thể đoán được? Cô nương, cầu xin các người đừng thêm dầu vào lửa nữa. Nếu nói như vậy là xem thường bổn nữ đế hồ tộc rồi sao? Vậy thì đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Trời ơi, sát khí nặng nề thế, không được. Ta không thể hoảng loạn, không thể hoảng loạn. Nữ đế, xin hãy trở về đi. Kế kích tướng đối với bản tọa không có tác dụng. Vì ngươi không nguyện ý, vậy ta sẽ để ngươi nếm thử thuật mê hoặc của hồ tộc chúng ta. Xấu rồi,
Thuật mê hoặc của hồ tộc chúng ta có thể tiếp xuyên thấu thế giới linh hồn của tu sĩ có tu vi tinh thần yếu ớt, sẽ lập tức trở thành bù nhìn. Con hồ ly này lại muốn xem thế giới nội tâm của ta, đừng tùy tiện ra tay là được. Chuyện gì vậy? Thế giới linh hồn của hắn sao lại trống rỗng? Nếu cô muốn xem như vậy, vậy ta sẽ cho cô xem thứ kích thích đây. Nữ đế, người rốt cuộc tu vi thế nào? Sao lại cả thịt rồng? Con hồ ly này lợi hại thật, nhưng cũng thật ngốc. Đúng ý ta rồi. Tu vi tầm thường, không đáng nhắc đến. Không. Là ta có mắt không biết Thái Sơn mạnh của người. Thiên mạc tự hổ thẹn không bằng. Nữ đế, ta nói đúng chứ? Sức mạnh của lão tổ là phi thường. Lão tổ, vậy việc luyện đan, xin lão tổ giúp ta luyện chế một viên thần phẩm thôn linh đan, giải nguy cơ cho tộc Hồ. Hồ Thiên Mạc nguyện trung thành với người. Xin lão tổ ra tay, ta bất lực. Không cần nói nhiều, lão tổ xin cứ đi thông thả. Việc này khó làm quá, chỉ cần lão tổ nguyện ra tay, có yêu cầu gì cứ việc nói. Việc công này thì phải thêm tiền, không tiếc bất cứ giá nào cũng được. Việc này liên quan đến sự an nguy của tộc Hồ, ta nguyện trả bất cứ giá nào, sẵn sàng làm bất cứ việc gì. Được, để cô làm nô tỳ sưởi ấm giường cho ta 1 năm. 1 năm sau, ta trả lại tự do cho cô. Còn chuyện đan dược, việc luyện đan đối với bổn lão tổ chỉ cần 1 khắc là có thể luyện chế. Lão tổ Trần Phàm, 1 khắc có phải hơi quá lời rồi không? Ngay cả Nguyên Dương đan bình thường nhất, các đại luyện đan sư cũng phải tìm đệ tử chuyên người canh giữ, không phải 3-2 ngày đều không thể luyện ra một lò đan dược. Huống chi loại đan dược khó hơn, cao cấp hơn này. Đúng vậy. Hơn nữa, loại thần phẩm hương linh đan cực phẩm này là đan dược khó luyện chế nhất trong toàn bộ giới tu tiên. Được mệnh danh là cần đại luyện đan sư cực phẩm, dùng hết tâm thần, mất 4749 ngày mới có thể luyện thành, có thể luyện chế, đã là đại năng trên đời. 1 khắc này quá. Ta đã nói rồi, tin hay không, tùy cô. Lão tổ Trần Phàm, không phải ta nghi ngờ người, chỉ là đan dược của tộc Hồ chúng ta thật sự rất khó luyện chế. Trước đây tìm các đại luyện đan sư, cuối cùng đều công cốc. Đan dược tầm thường đối với bổn lão tổ dễ như trở bàn tay. Sư phụ, lão tổ chẳng lẽ là vì để trấn an nữ đế hồ tộc mà cố ý bịa đặt mình sẽ luyện đan? Đừng nói bậy, lão tổ làm sao có thể dùng chuyện này đùa giỡn. Nếu vẫn còn nghi ngờ thì xin mời về. Lão tổ xin dừng bước. Có phải còn đan dược luyện chế trước đó không? Thiên Mạc muốn kiểm tra hàng trước, bản lão tổ luyện đan đều là thượng phẩm, làm sao còn hàng tồn? Nhưng mà bản lão tổ có thể luyện chế tại chỗ. Luyện chế tại chỗ? Nếu ngươi có thể luyện chế đan dược tại chỗ, vậy Thiên Mạc sẽ đáp ứng yêu cầu của ngươi. Được, một lời đã định. Không ngờ hôm nay lại thấy lão tổ đích thân luyện đan. Cô hãy kể lại hình dạng đan dược, phương pháp luyện chế, tất cả cho ta biết. Tốt nhất là từng bước hướng dẫn càng tốt hơn. Lại nữa à, chưa từng thấy đan dược mà nói có thể luyện chế. Trần Phàm lão tổ, điều này có được không? Xấu rồi, nhân vật sắp không giữ được nữa, phải nhanh chóng nghĩ cách qua mặt. Bản tọa ngộ đạo nhiều năm, đã sớm quên những phương pháp luyện chế đan dược cấp thấp rồi. Vậy thì sao nào, mau đưa đơn thuốc ra đây. Được. Xong rồi, mỗi chữ đều không nhận ra, ghép lại như đang xem sách trời vậy. May mà đan dược này ra đời có dị tượng và cả ngoại hình đan dược, cuối cùng cũng có chút hiểu biết. Được, ta đã thuộc lòng rồi. Người đâu? Mang thuốc liệu cần thiết cho việc luyện đan đến đây. Viên đan này luyện thế nào vậy? Ta cũng chưa từng thấy bao giờ. Được rồi, cứ làm theo cách làm gà nướng đất. Nhân sâm này, nhìn là biết là bảo vật, lấy thêm nhiều vào. Sư phụ, con không nhìn nhầm chứ? Lão tổ đang cầm huyền sâm bạch vi, đều là những thứ dùng để luyện đan cấp thấp mới dùng thôi mà. Vài thứ này trông cũng đẹp mắt. Cho vào, cho vào. Trong sách đan của tộc Hồ chúng ta cũng không nói phải cho Tiên Lan và Tử Chi vào. Còn ngươi, sao có thể quên mất thứ quan trọng nhất được chứ?
Các người nhìn ta làm gì? Người chắc chắn đang luyện đan sao? Sao lại không có cả lò đan? Xấu rồi, cũng không ai nói với ta. Luyện đan phải dùng lò đan. Đạo chí giản. Đan đạo nhất đồ. Chỉ cần luyện đến đỉnh phong, hoàn toàn không cần lò đan. Bổn tọa luyện đan bằng tay không được. Sư phụ, lão tổ diễn quá lố rồi. Luyện đan mà không biết dùng lò đan. Vô âm. Đây là loại phương pháp luyện đan gì vậy? Lão tổ, người đừng có chơi ta. Cẩn thận mới ra được sản phẩm tốt. Nữ đế hổ tộc, đừng vội. Nếu lão tổ không luyện được đan, ta nhất định sẽ là người đầu tiên bảo vệ lão tổ. Tuyệt đối không thể để nàng làm hại lão tổ. Sư phụ, không biết tại sao, xem lão tổ luyện đan, ta có chút đói rồi. Ta thấy người chính là cố ý muốn lừa ta. Lão tổ, đây chính là luyện đan nha. Ngươi dùng đống củi này, phải đốt đến khi nào đây? Mau dùng đan hỏa luyện chế đi. Ta ra lệnh cho ngươi, mau dùng đan hỏa luyện chế. Những dược liệu này đều là ta tìm kiếm khắp nơi, thiên tài địa bảo. Nếu ngươi làm hỏng, ta nhất định sẽ luyện đan kỵ nhất là tâm phiền ý loạn. Chớ nên như vậy. Sao vẫn chưa có động tĩnh gì? Tốc độ tổng hợp 80%. Ta bảo ngươi dùng đan hỏa luyện chế, ta không có thời gian chơi với ngươi. Thất bại rồi sao? Trần Phàm, ngươi quả nhiên là muốn lừa ta. Tốc độ tổng hợp 99%. Có phải thất bại không? Nhìn một cái là biết. Quả thực là vô lý. Ta thật muốn xem cái đống đất này có cái gì. Kim quang đại tác. Thất tình liền châu dáng thế. Đây là tiên đan, dấu hiệu xuất thế à? Thật sự là thành công rồi. Đi nhiều đường vòng như vậy. Không ngờ, thôn linh thần đan hôm nay lại thật sự thành công rồi. Truyền thuyết tiên đan xuất thế, chắc chắn trời sẽ có dị tượng. Lão tổ ra tay quả nhiên khác người, thật sự luyện thành rồi. Viết y hệt. Chỉ là hình dạng này. Sao thế? Cô không tin bổn tọa sao? Chúng ta không dám. Lão tổ, chỉ là dáng vẻ tiên đan này, quả thực khác xa với những gì chúng ta hiểu biết rất xa. Nếu cô không ăn, vậy thì ta cho người ăn. Nữ đế à? Ăn rồi. Sao không có phản ứng gì? Hay là chúng ta đợi thêm chút nữa? Dĩ nhiên là không rồi. Ta đang nghĩ xem nên làm hiệu ứng gì, làm cho mắt người hoa lên. Lão tổ, người đang nói gì vậy? Đừng vội. Chờ đợi là được. Muốn ta chơi trò hay sao? Người có phải nghĩ rằng ta thật sự không dám giết người không? Xin nữ đế hãy kiên nhẫn thêm chút nữa. Viên đan này phát huy tác dụng cũng cần thời gian. Thu linh đan là thần đan. Truyền thuyết nói có thể khiến người ta tu vi tăng mạnh, thậm chí có thể trực tiếp phá vỡ cảnh giới, một bước lên tiên. Hiện tại không có động tĩnh gì cả. Đó không phải vì ta chưa nghĩ ra nên dùng hiệu ứng gì làm cho các người sợ chết khiếp sao? Thật sự là vội vàng cái gì? Kim Long xung thiên. Hiệu ứng chân long này hay đấy. Cứ thế đi. Hoan nghênh kích hoạt hiệu ứng cảnh. Kim Long xung thiên. Đến lúc rồi. Kim Long đều đã mang đến rồi. Để cho con hồ ly này mở rộng tầm mắt. Đây là chân long trong cổ tịch. Viên đan này lại có thể khiến một con chó trở thành yêu vật mạnh nhất thời Hồng Hoang. Long chân chính là thần thú thượng cổ. Chỉ cần một viên đan dược là có thể biến thành. Đan đã luyện thành. Cô chọn gì? Tam giới này chưa từng có mấy người được thấy chân long. Lão tổ, sao lại dễ dàng biến thành như vậy? Nếu long này thực sự là do đan dược thôn linh của Trần Phàm lão tổ tạo ra, vậy thì hiệu quả của viên thôn linh đan này tuyệt vời làm sao? Đúng vậy, đây đúng là yêu vật mạnh nhất Hồng Hoang, Kim Long. Các người chưa từng thấy cũng là chuyện bình thường, bởi vì nó là thú cưỡi riêng của ta, không bao giờ để lộ ra ngoài. Không bịa được nữa, ta sẽ thêm chút lửa cho các ngươi.
Chạy nhanh đi, kẻ phạm thượng rồng thiêng, hắn sẽ giết chúng ta. Không tốt, không kịp rồi. Không ngờ, ta, nữ đế uy nghi, hôm nay lại phải bại dưới tay con rồng vàng này. Tốt lắm, bây giờ đúng là lúc ta ra tay. Lùi ra. Lão Tổ, con thanh long này chắc là thật sự sắp nổi giận rồi, ra tay sát hại chúng ta. Tuyệt đối không được, người dám đến cứu chúng ta. Hiệu ứng cảnh, hiệu ứng rồng vàng bay lên trời đã tắt. Vui lòng sử dụng lần sau. Trưởng môn, vừa rồi con yêu thú đã ăn thuốc tiên, đã là thân tiên. Lão Tổ chỉ vẫy tay một cái là khôi phục lại nguyên dạng. Lão Tổ làm sao có thể là cảnh giới kim đan như họ nói, ít nhất cũng là cảnh giới tiên nhân rồi, lại dám nghi ngờ. Tiên đan do Lão Tổ luyện chế. Tạ ơn Lão Tổ đã ra tay cứu giúp, Lăng Xương vô cùng cảm kích. Tạ ơn Lão Tổ đã ra tay cứu giúp, ta thay mặt tộc Hồ vô cùng cảm kích. Trước kia là mắt chó nhìn người thấp, từ nay về sau, xin Lão Tổ thu nhận ta làm thuộc hạ. Vì cô chủ động đề nghị, vậy điều kiện là Thiên Mạc biết hiệp ước 5 năm, trong vòng 1 năm luyện đan, Thiên Mạc phục vụ Lão Tổ. 1 năm sau, Lão Tổ ban cho đan dược, trao lại tự do cho Thiên Mạc. Vừa rồi cô cũng thấy, bản tọa nói một là một, ngựa khó quay đầu, lời là ước. 1 năm sau, đan dược cô cần sẽ được trả lại đầy đủ. Có 1 năm thời gian, thế nào cũng nâng cao được tu vi, thực sự luyện ra viên tiên đan này. Ta quả là thông minh tuyệt đỉnh. Chúc mừng ký chủ, nhiệm vụ chính tuyến hoàn thành, thường tu vi đột phá đến Nguyên Anh đỉnh phong. Một con hồ ly ta còn chưa kịp xử lý, chuyện này sao lại có thêm một con nữa? Đây chính là Nguyên Anh đỉnh phong, sức mạnh của nhiên mạnh hơn trước hàng nghìn hàng vạn lần. Dạ, tất cả đều do Lão Tổ an bài, là hồ yêu hầu hạ Lão Tổ. Thiên Mạc còn có một việc tâu trình. Hãy nói. Lão Tổ không biết, Ma Linh môn này còn một vị đang bế quan tu đạo, trưởng lão, cảnh giới đã đạt đến hóa thần. Lần này Ma Linh môn ở trước mặt Lão Tổ gánh chịu tổn thất lớn như vậy, sợ rằng việc này sẽ không dễ dàng kết thúc. Việc này để ta tính sau. Lùi xuống đi. Dạ. Không ngờ nhanh như vậy, đã đạt đến cảnh giới Nguyên Anh rồi. Cuối cùng cũng không cần phải sợ nữa rồi. Ngươi làm gì dành với ta, phục vụ Lão Tổ? Lão Tổ truyền cho ta kiếm pháp, bảo vệ ta chu toàn. Hơn nữa ta là người của Thanh Vân Tông, ta hầu hạ hắn là lẽ đương nhiên. Ngươi đừng có mà nói, ta thấy ngươi thích Lão Tổ. Ta không có, ta đều là vì Thanh Vân Tông mà thôi. Cô nương này có phải thích ta không nhỉ? Lão Tổ, người dùng trà trước đi, ta đi lấy nước nóng cho người tắm rửa. Đi đi. Cuộc sống này thật thoải mái. Lão Tổ sống ung dung như vậy, vậy thì để ta tiễn ngươi về Tây Thiên. Ngươi không phải nên ở trong ngục tối sao? Ngục tối nhỏ bé đó cũng có thể ngăn cản được người Ma Linh môn. Ta còn tưởng là từ đâu tới những thứ không biết trời cao đất rộng, nguyên lai là bại tướng dưới tay ta. Đừng có ở đây giả vờ, ngươi lừa được người khác, không lừa được ta. Lừa? Đại trưởng lão nói vậy là sao? Phế vật, đến nước này, ngươi vẫn còn tưởng chúng ta không biết sao? Những lời vô lý, ta căn bản không hiểu. Nếu ngươi thực sự có tu vi cao cường, tại sao lúc trước không giết ta và Ma Linh môn? Sao lại thả hổ về rừng? Cho nên, sự thật chỉ có một. Sự thật chỉ có một. Ngươi tưởng mình là câu nân sao? Đúng thế, ngươi căn bản là phế nhân. Những thủ đoạn nhỏ nhặt của ngươi chỉ là dọa người mà thôi. Trần Phàm, hôm nay chính là ngày ngươi chết. Ta là trưởng môn Thanh Vân Tông, làm sao có thể cho phép các ngươi ở địa bàn của ta sỉ nhục Lão Tổ? Các ngươi cũng dám chất vấn Lão Tổ? Con hồ ly thối, chúng ta đang nói chuyện, khi nào đến lượt ngươi xen vào? Có gan thì nói lại lần nữa. Ngươi chỉ là một con hồ ly thối, con tưởng mình là cái gì? Đánh chó còn phải nhìn chủ nữa, dám bắt nạt linh thú của ta, không phải là không coi ta ra gì sao? Ta tiễn ngươi lên đường trước. Ngông cuồng, dám ở địa bàn của bổn Lão Tổ làm càn, được. Còn dám cứng miệng, hôm nay ta sẽ để ngươi lộ nguyên hình. Dám cướp người từ trong tay ta, ta nhất định phải giết chết ngươi. Dám động đến Lão Nương, Lão Tổ của chúng ta
nhất định sẽ tiêu diệt ma linh môn các ngươi. Ông già này định ra tay sát người rồi. May mà tiểu tử ta hiện tại đang ở cảnh giới Nguyên Anh đỉnh phong. Đại trưởng lão, ngươi thấy chưa? Hiện giờ, lão tổ ta đã đạt đến cảnh giới Nguyên Anh. Ngươi chỉ có 3 chân mèo như vậy, làm sao có thể thương tổn được ngươi? Cái này không thể nào. Ngươi sợ cái gì? Tất cả đều là giả dối mà thôi. Chẳng lẽ ngươi quên bộ dạng giả vờ giả vịt của hắn trước đây rồi sao? Với thực lực của lão tổ chúng ta, đối phó với 2 người các ngươi chỉ cần 1 chiêu là đủ. Sao phải nghi ngờ lão tổ? Theo ta, đừng phí lời với chúng nữa, giết luôn cho sạch sẽ. Còn đây người ra đó làm gì? Xông lên. Vậy thì hôm nay bổn tọa sẽ cho người thấy chút màu sắc. Trước đó của thật là giả, nhưng bây giờ thì xin lỗi, lần này là thật rồi. Ông già này lại bị hắn 1 chiêu đánh bại. May mà ban ngày tài khoản đã thưởng, tu vi đã đạt đến Nguyên Anh. Nếu không thì bây giờ toàn bộ tông môn đều phải chịu tang lễ của ta rồi. Lão tổ Trần Phàm của nhiên mạnh mẽ. Có vẻ như ta phải nhanh hơn bọn họ 1 bước, giành được trái tim của lão tổ. Cái gì? Không thể nào. Hắn lại có thực lực mạnh như vậy. Ta lại bị hủy hết tu vi. Ta vốn không muốn dây dưa với các người, nhưng ngươi lại cứ ép ta. Vậy thì bổn tọa chỉ có thể diệt cỏ tận gốc. Không, lão tổ, xin hãy tha cho ta. Ta sai rồi, ngươi đừng giết ta. Thiếu tông chủ, ngươi phải cứu ta. Ngươi không thể thấy chết mà không cứu được. Thiếu tông chủ, ta không thể chết. Ngươi nghĩ hắn sẽ giúp ngươi sao? Lão tổ, ta nói này, chúng nhiều lần sỉ nhục ngươi, còn không bằng diệt trừ tận gốc, vĩnh viễn không còn hậu họa. Nguyên Anh thì sao? Nếu ngươi muốn ra tay giết ta, ngươi đã suy nghĩ về hậu quả chưa? Dọa dẫm ta, nếu ngươi muốn sống tốt, mau quỳ xuống cầu xin tha thứ. Nếu không, ngươi và toàn bộ Thanh Vân Tông đều phải chôn cùng ta. Với chút tu vi yếu ớt đó của ngươi, cũng dám dọa dẫm ta. Nhìn cho kỹ, đây là tín vật của hồ tộc nữ đế. Xem ra hồ tộc thật sự đã hợp tác với Quỷ Linh Môn rồi. Hồ tộc nữ đế kia là bán hóa thần, ngươi chỉ là Nguyên Anh, ngươi căn bản không phải là đối thủ của nàng. Ngươi chắc chắn là hồ tộc nữ đế sao? Tất nhiên là hồ tộc nữ đế là tồn tại bán hóa thần. Ngươi dám động vào chúng ta, ngươi cứ ngoan ngoãn chờ chết đi. Nàng chỉ là nữ tỳ của ta mà thôi, có gì đáng sợ? Ngươi cũng dám xúc phạm hồ tộc nữ đế? Ta thấy ngươi đúng là sống chán rồi. Ngươi thật sự cho rằng ngươi chỉ là Nguyên Anh, là vô địch thiên hạ sao? Hồ tộc nữ đế kia là bán hóa thần, ngươi ngay cả mang giày cho nàng cũng không xứng. Vậy thì sao? Cho dù nàng là toàn hóa thần, nàng ta cũng phải hầu hạ bổn tọa. Hỗn láo, xúc phạm nữ đế, ta để nàng tự mình đến giết người. Dám lại xúc phạm lão tổ Thanh Vân Tông thử xem, thật là tự rước họa vào thân. Được rồi, kêu đi, giả vờ, cứ tiếp tục giả vờ. Ta muốn xem ngươi giả vờ đến khi nào. Lông hồ ly này của ta nếu rút ra, nữ đế hồ tộc trong 3 giây sẽ tự mình đi vào. Đến lúc đó chính là thời khắc ngươi chết. Lão tổ, lão tổ, nữ đế, người đến rồi. Vật tín hồ tộc của Nhiên hữu dụng. Chỉ vài giây, nữ đế hồ tộc đã đến. Phế vật này lần này chắc chắn chết rồi. Nữ đế, là ta dùng vật tín gọi người đến. Nữ đế hồ tộc, vừa rồi có người trước mặt làm nhơ nhuốc, xúc phạm người, chúng ta mới gọi người đến. Phế vật này, dựa vào việc mình là lão tổ Thanh Vân Tông, lại là Nguyên Anh kỳ, hắn liền có thể khiến người ngoan ngoãn làm nha hoàn, còn nói lung tung, chơi đùa người. Người không thể tha cho hắn. Thằng hề nhảy nhót, các người đừng nói bậy nữa. Lão tổ của chúng ta chưa bao giờ nói những lời xúc phạm người như vậy, thật là bịa đặt trắng trợn. Nữ đế, bên cạnh Trần Phàm có người, kẻ phản bội hồ tộc, người nên dẹp loạn nội bộ thật tốt. Lời người này đủ để nàng chết cả ngàn lần, chết cả vạn lần. Nữ đế, nhân cách của lão tổ Trần Phàm, người tin chứ? Sao ngươi lại nghe lời người khác chứ? Hồ Thiên Mạc, bản tọa dù có nói thật, cô định làm gì? Dám khiêu khích nữ đế hồ tộc, Trần Phàm này là kẻ ngốc sao? Nữ đế, hãy dạy dỗ tên này một bài học. Nữ đế, người đánh ta làm gì? À, ta hiểu rồi.
Là ta đã triệu hồi người giữa đêm khuya, làm phiền người rồi. Nữ đế, ta cũng bất đắc dĩ. Tất cả đều tại Trần Phàm, nếu không phải hắn xúc phạm người, ta tuyệt đối sẽ không làm phiền người giữa đêm khuya. Đều là Trần Phàm phá rối, khắp nơi xúc phạm người, chỉ cần giết Trần Phàm. Những bảo vật thiên tài người cần, ta nhất định dâng lên hai tay. Còn việc người nói trước đó, việc luyện đan, mà linh môn cũng sẽ giải quyết giúp người. Phải không? Phải. Nữ đế minh xét, Trần Phàm này lời nói hỗn xược, bất kính với người, nói muốn sỉ nhục người, giết hắn để làm gương, thật là vu khống. Hắn còn nói gì nữa? Để người làm nô làm tỳ, chính là bất kính với người. Sao lại nói bậy? Ta vốn là tỷ nữ, bên cạnh lão tổ. Được rồi, bản tọa hơi mệt rồi, mau hầu hạ bản tọa đi. Vâng. Này, nữ đế. Nữ đế tộc Hồ Ái Phong đang rửa chân cho Trần Phàm. Trần Phàm lão tổ đã sớm thu phục nữ đế tộc Hồ làm thị nữ của mình rồi. Bây giờ các người vẫn chưa chịu từ bỏ sao? Xong rồi, ngay cả nữ đế tộc Hồ cũng không chịu giúp chúng ta. Vậy thì hôm nay chúng ta chết chắc rồi. Trần Phàm, người đúng là có gan. Ta về sẽ tính sổ với ngươi. Phạm tội với lão tổ mà còn muốn chạy. Chẳng lẽ ngươi thật sự muốn giết ta? Cho dù ngươi có sự giúp đỡ của nữ đế tộc Hồ cũng không được. Lão tổ sắp xuất quan. Ông ấy là cảnh giới hóa thần. Nếu biết các người giết ta, nhất định sẽ không tha cho các ngươi. Không phải ta nói các người suốt ngày la hét đánh giết. Sao không thể hòa khí sinh tài chứ? Không thể. Biết sợ rồi chứ gì. Ta xem ngươi còn giết ta thế nào. Lão tổ nhất định sẽ vì chúng ta rửa sạch nhục nhã lần trước. La hét đánh giết là ngươi. Bây giờ đe dọa tính mạng vẫn là ngươi. Ngươi thật sự cho rằng bổn lão tổ không có tính tình sao? Thế thì sao? Có lão tổ ma linh môn ta tọa chấn, giết ta. Thử xem. Đúng thế, lão tổ ma linh môn là cảnh giới hóa thần. Cho dù ngươi có sự giúp đỡ của nữ đế, ngươi cũng phải chết. Thứ không biết hối cải. Nếu vậy, ta sẽ tự tay tiễn ngươi lên đường. Ngươi đừng làm loạn. Nếu ngươi làm loạn, ma linh môn sẽ không tha cho ngươi. Lời khuyên tốt là các ngươi tự chuốc lấy. Ngươi không thể giết ta. Lão tổ tha mạng. Ta vừa rồi nói bậy không thể chết lão tổ. Bây giờ cầu xin. Đã muộn. Ta xem ai dám động đến người của ma linh môn ta. Lão tổ. Lão tổ, người cuối cùng cũng đến. Nếu người đến muộn hơn chút nữa, chúng ta đều bị tên phế vật này giết sạch rồi. Người xem bộ dạng ngươi kìa, nơi nào còn chút uy nghiêm của ma linh môn ta nữa. Lão tổ lần này xuất quan, có phải đã? Bản tôn đã bước vào cảnh giới hóa thần. Chúc mừng lão tổ, chúc mừng lão tổ. Chúc mừng lão tổ, mừng lão tổ. Đứng dậy đi. Chuyện của ngươi, chúng ta lát nữa về rồi nói. Vâng. Nghe thấy chưa, phế vật? Cầu xin đi. Đây chính là cảnh giới hóa thần thực sự, không giống như người. Chỉ là rác rưởi. Nếu ngoan ngoãn thì quỳ xuống cầu xin. Dâng Thanh Vân Tông lên. Có lẽ lão tổ của chúng ta còn có thể để ngươi chết dễ chịu hơn chút. Ngươi, bản tôn đến đây. Trần Phàm, các ngươi còn không mau quỳ xuống bái lại, nộp Đế Linh Xương và Thanh Vân Tông ra. Nếu không, đừng trách ta dùng mạnh hiếp yếu. Không thả người cũng là chết. Có vẻ chỉ có thể liều thêm một lần nữa với hắn. Nếu vậy thì chúng ta hãy phân thắng bại đi. Phá vỡ hư không. Thật sự là cảnh giới hóa thần. Truyền thuyết chỉ có cảnh giới hóa thần, cao thủ thực lực. Ngay cả thời gian một phía này cũng không chịu nổi. Một khi ra tay thì không gian sẽ sụp đổ. Lão tổ Trần Phàm có thể là đối thủ của cảnh giới hóa thần không? Cảnh giới hóa thần thì sao? Nếu lão tổ gặp nạn, Lăng Xương nhất định sẽ chết trước người. Chỉ có ngươi hiểu không gian sụp đổ đúng không? Ta cũng có. Cảnh giới hóa thần tầm thường, có gì đáng sợ? Hiệu ứng đặc biệt phá vỡ hư không, kích hoạt thành công.
phá vỡ hư không, phạm vi lớn như vậy, còn mạnh hơn cả lão tổ Ma Linh Môn, lão tổ Trần Phàm, thật sự đã đột phá cảnh giới hóa thần. Sau này ta nhất định sẽ hầu hạ tốt lão tổ Trần Phàm, nhất định không thể để hai con hồ ly kia cướp đi. Người cũng là hóa thần. Không thể nào, trước đó chuyển ra, người bị hủy tu vi. Không thể nào, vậy người có thể thử, xem rốt cuộc có đúng hay không. Chỉ dựa vào hơi thở mà có thể phá vỡ hư không, chúng ta có phải đã chết chắc rồi không? Không ngờ lão tổ Trần Phàm lại giấu kín như vậy. Ôi chao, ta phải làm sao đây? Nếu hắn cũng là hóa thần, ta chắc chắn không thể toàn lực đánh lui. Bây giờ nên thu xếp thế nào đây? Sao? Sợ rồi, ta hiện giờ mới bước vào cảnh giới hóa thần, cảnh giới chưa vững, không nên mạo hiểm. Sức mạnh của Trần Phàm không rõ, muốn thắng vẫn nên thận trọng hơn. Hai ta đều biết, cảnh giới hóa thần động thủ, thiên địa gió mây biến đổi và sẽ phá hủy nơi này gây họa. Vì hai vị lão tổ chúng ta đại diện cho môn phái của mình, chi bằng để hai người chúng ta giải quyết. Người thấy thế nào? Không đánh nhau, tình cảm này tốt đấy. Có gì mà không dám. Nếu ta thua thì ngươi ở lại. Ôi ôi, lão tổ, nếu ngươi thua, ta không chỉ mang hắn đi, mà còn cả nàng ta nữa. Được. Xem ra Ma Linh Môn này vẫn chưa từ bỏ ý định à. Vừa hay có thể mượn cơ hội này làm nhiệm vụ. Nhiệm vụ chính tuyến mở ra, thắng phản diện Ma Linh Môn lão tổ, thường tu vi thăng cấp lên hóa thần, thân thể cường hóa gấp 10. Cơ hội tốt. Vì là thỏa thuận giữa hai người chúng ta phải dùng tâm đạo. Trước trời đất thề, phạm sẽ bị trừng phạt. Được. Thề. Vậy thì bắt đầu thôi. Ngươi thua chắc rồi. Hóa thần cảnh tầng 2. Không trách hắn ta đề nghị thỏa thuận. Của thực hèn hạ. Trước đây ta nghe nói, hắn ta không phải mới hóa thần sao? Sao lại còn có thể dùng công pháp bắt buộc để bản thân mình sức mạnh lại lên một tầng? Ông già này của thật đủ tàn nhẫn. Trần Phàm, ta và ngươi đều là hóa thần, ta không thể một chiều giết chết người. Nhưng nếu là so tài, chủ đề do ta đề xuất, ván này ngươi không thắng được ta. Các ngươi của thật quá đáng. Ngươi xong rồi. Hóa thân song trọng đủ giết các người. Nếu bây giờ ngươi quỳ xuống cầu xin ta còn có thể khuyên lão tổ tha cho ngươi một con đường sống. Càn khôn chưa định, chớ nói sớm quá. Tiểu nhân hèn hạ. Được. Vậy thì chúng ta chờ xem. Ván này, chúng ta so tài cầu mưa. Dùng bát để hứng, ai cầu được nhiều mưa hơn thì người đó thắng. Cầu mưa. Ngươi xong rồi. Cầu mưa này là do tiên nhân quyết định, pháp tắc của trời đất. Đó là năng lực chỉ có tiên nhân mới có. Cho dù ngươi là hóa thần, ngươi cũng không thể cầu được mưa. Ngươi cứ chờ nhận thua đi. Được rồi, cầu mưa mà thôi, so tài ta nhận. Thế thì, ngươi đã đồng ý rồi. Ta nói cho ngươi biết, bản tôn tu luyện thuộc tính thủy, mới có cơ hội cầu được mưa. Ván này, ngươi căn bản không thắng được ta. Mau bắt đầu đi. Lát nữa cho ngươi xem cho kỹ, mưa như chút nước là gì. Ví dụ như đêm tình tìm bố, mượn tiền còn lớn hơn nữa. Năm đế ngũ long, giáng quang hành phong, quảng bố nhuận trạch, phụ tá lôi công, ngũ hổ tứ hải, thủy tối triều tông, thần phù mệnh nhữ, thường xuyên nghe theo, dám có vi giả, lôi phủ bất dung. Thấy chưa? Còn gì để nói nữa? Quả nhiên là lão tổ hóa thần kỳ nhị trọng. Thật sự có thể cầu được mưa. Không trách nhìn bộ dạng tiên nhân như vậy, dễ dàng cầu được một chén mưa. Lão tổ Thanh Vân Tông có vẻ như không có chút thắng lợi nào. Sức mạnh dung chuyển trời đất này thật sự đáng sợ. Làm sao bây giờ? Lão tổ, hắn lại có thể cầu được đầy chén mưa. Người muốn cầu thêm, sợ là có chút khó. Đúng vậy, thật khó. Còn không mau quỳ xuống cầu xin. Có thể cầu được một chén ít hơn cả nước tiểu. Khó như lên trời. Ngươi nói cái gì? Thật là nói khoác. Ngươi không phải là cầu mưa sao? Đừng đến lúc một giọt cũng không cầu được. Mất mặt. Cầu mưa mà thôi. Cần phải nghiêm túc như vậy sao? Tiếp theo ta sẽ cho các ngươi mở rộng tầm mắt. Cái gì mới là cầu mưa thực sự? Tiếp theo, ta sẽ cho các ngươi mở rộng tầm mắt, xem thế nào là cầu mưa thực sự. Không phải muốn chúng ta mở rộng tầm mắt sao? Sao không có động tĩnh gì? Cầu mưa cần động tĩnh gì? Các người nhìn cho kỹ đây. Ta chỉ cho các người xem một lần.
Việc cầu mưa nhỏ nhặt này, đối với ta chỉ là chuyện nhỏ. Chỉ cần gửi tín hiệu lên trời là được. Thật là nói mộng. Làm dung chuyển khí tượng, phải có phép thuật thông tiên mới làm được. Ta và ngươi chỉ là tu sĩ, còn cách tiên nhân đến 10 vạn 8.000 dặm. Con tưởng mình là tiên nhân, có thể tùy ý hô phong hoán vũ. Ngươi cảnh giới hóa thần, cho dù là tầng thứ 9 mạnh nhất, cũng chỉ là một tu sĩ. Còn Hão Huyền muốn đứng sừng sững giữa trời đất. Ta thấy người đang cố ý trì hoãn thời gian. Ngông cuồng, chưa bắt đầu đã dám sỉ nhục lão tổ như vậy, thật là đáng ghét. Nói cho người biết, chúc mừng ký chủ đã sử dụng thành công hiệu ứng đặc biệt, mưa to gió lớn. Đây là tình huống gì? Đây, điều này không thể nào. Cũng chỉ kiên trì được vài giây, không xuống được bao nhiêu, sợ hắn làm gì? Trẻ tuổi. Nếu bát không đủ lớn, vậy thì đổi một cái khác đi. Thu. Không ngờ, lão tổ lại có năng lực làm dung chuyển trời đất. Trước đây là Lăng Xương không biết. Mấy trò vặt vãnh không đáng nhắc đến. Ta thua rồi. Không ngờ ngươi lại có thể điều khiển mưa. Sao lại thế? Ngươi. Sao lại? Tiểu Nhi, đủ không? Nếu không đủ, ta cho ngươi thêm chút nữa. Ta xem trận mưa này hoàn toàn không phải do ngươi cầu xin. Lão tổ lúc nãy làm phép. Mưa này chỉ là đến muộn thôi. Đúng rồi, ngươi chỉ tình cờ được lợi thôi. Ngươi thắng không quang minh. Ngươi nói bậy, cơn mưa này rõ ràng là lão tổ chúng ta cầu xin mà được. Đừng có quanh co chối tội ở đây nữa. Chỉ có tu sĩ cấp độ hóa thần thuộc hệ thủy mới có thể cầu được. Gã phế vật này dựa vào đâu mà cầu mưa? Sao? Không phục. Vậy, đủ rồi, ván này coi như thắng. Đi thẳng vào ván thứ hai, nhất định không thể để hắn ta làm lại lần nữa. Nếu không, ta sẽ mất hết thể diện trước đám người Ma Linh môn. Được, bổn tọa sẽ lại cùng ngươi một trận nữa. Trận thứ hai, chúng ta so pháp tướng của mỗi người. Pháp tướng của bổn tọa là hiếm thấy trên đời. Ván này ngươi nhất định sẽ thua. Vì là so pháp tướng, lão tổ lần này thắng chắc rồi. Đúng thế. Lão tổ tu luyện được là bí pháp của Ma Linh môn. Pháp tướng lại có thể ngưng tụ thành ám u chiến phủ. Đó là vũ khí đứng top 3. Thần khí tối thượng, không tốt. Cường yếu của kỳ hóa thần được quyết định bởi vũ khí do pháp tướng biến hóa thành. Lão tổ Ma Linh môn này biến hóa ra ám u chiến phủ quá tà ác, hoàn toàn không phá vỡ được. Lão tổ, lần này thực sự nguy rồi. Ván thứ hai đã khó như vậy, vậy ván thứ ba chẳng phải là không có cửa rồi sao? Không cần lo lắng, bản tọa tự có cách ứng phó. Người đã đồng ý rồi, hắn không chịu cũng phải chịu. Lời đã nói ra giống như nước đổ đi rồi. Cho dù người có pháp tướng thế nào đi nữa, ám u chiến phủ của lão tổ khắc chế tất cả. Suýt chút nữa quên mất, đây là tà giáo mà. Của nhiên 9 năm nghĩa vụ giáo dục rất quan trọng. Không có học thức thì vào tà giáo. Ủa, sao không nói gì nữa? Sợ rồi à? Bắt đầu đi. Đây chính là ám u chiến phủ trong truyền thuyết. Người chết chắc rồi. Trần Phàm, bản tọa tu luyện ám u chiến phủ, ta đến mức cực độ. Trời ngăn giết trời, Phật ngăn giết Phật. Ngươi căn bản không thắng nổi ta. Chúc mừng ký chủ sử dụng thành công hiệu ứng đặc biệt Lam Quang Gắt Linh. Nếu vậy thì ra đi, Lam Quang Gắt Linh. Cái gì thế kia? Chưa từng thấy loại vũ khí pháp tướng nào như vậy. Chẳng lẽ chỉ là đồ bỏ đi? Đúng vậy, chưa từng thấy vũ khí pháp tướng kỳ lạ như vậy. Ta còn tưởng đó là vũ khí pháp tướng nào đó cho người tự tin như vậy. Hóa ra chỉ là rác rưởi vô dụng. Trời ơi, hóa ra chỉ là pháp tướng, không xếp hạng được. Nói ra thì không bị người ta cười cho rụng răng. Mù quáng. Cái này gọi là Gắt Linh tia xanh, dùng để đánh các người. Là lũ rác rưởi làm điều ác. Chỉ là vũ khí rác thôi. Nếu vậy thì thời khắc chết của người đã đến. Giết hắn. Lão tổ cẩn thận, hắn ta sẽ dùng rìu để phá hủy chúng ta. Mau chạy đi. Đừng, ngông cuồng, thần khí rác rưởi như vậy
Dám khiêu khích gắt linh kia xanh của bổn lão tổ. Lại đốt cháy vũ khí pháp tướng đứng thứ 3, thành cho bụi. Rốt cuộc đây là vũ khí gì mà lại lợi hại như vậy, sư phụ? Cái này. Vô Âm, người đâu? Lão tổ. Tại sao ta lại thua 2 ván? Vạn sự tỷ duyên, hắn giao cho ta xử lý. Lão tổ, việc này muốn giữ hắn lại. Ngươi nằm mơ giữa ban ngày, chúng ta vừa rồi đã thề bằng tâm đạo, trời đất chứng giám, ngươi không sợ bị trời phạt sao? Vậy thì đã xé rách mặt. Ta không ngại nói cho người biết, vừa rồi ta căn bản không thể. Ta chỉ dùng một chút thủ đoạn nhỏ. Những thứ này mà cũng không nhìn ra. Ngươi nói ngươi không phải phế vật thì là gì? Thật là người không biết xấu hổ. Thế gian vô địch. Hoặc là hôm nay ta mang người đi, hoặc là ta sẽ giết người. Chỉ bằng ngươi cũng xứng với ta thương lượng điều kiện. Ngươi không sợ trời phạt, không đại diện bổn tọa, không thể thay trời hành đạo mà trừng phạt ngươi. Trần Phàm, chẳng lẽ lúc cầu mưa làm hỏng đáo rồi sao? Thật sự cho rằng thiên đạo này có thể tùy ngươi sai khiến? Ngươi là cái thá gì? Ngốc nghếch. Thiên đạo làm sao ngươi loại phế vật này có thể lay truyền được? Ngươi quả thực là nằm mơ giữa ban ngày. Ta cho các ngươi cơ hội cuối cùng. Hoặc là giao người ra, hoặc là cùng nhau chết. Chưa từng có ai dám uy hiếp ta như vậy. Ta nói cho người biết, hôm nay ta không chỉ không giữ lời hứa, ta còn muốn bắt người đi. Hừ, ta còn tưởng là cao nhân gì. Hóa ra là kẻ bội ngôn, hèn hạ, xấu hổ. Ngươi cứ thử bắt đi xem. Người này, ngươi xem ngươi bắt được không? Thanh Vân Tông của ta đâu phải nơi tùy tiện đến và tùy tiện đi. Hôm nay ta, lão tổ Ma Linh Môn ở đây, cho dù là Ngọc Hoàng Đại Đế đến, cũng phải để mặt ta 3 phần. Trừ phi, ngươi thật sự gọi được thiên phạt. Nếu không, thôi, ngươi vẫn nên biết điều chút đi. Đừng cản đường nữa. Các người Ma Linh Môn của thật vô sỉ. Ta vô sỉ. Vậy thì sao? Ta đi ngay đây. Ta xem ai dám ngăn ta. Vi phạm lời thề thiên đạo. Vậy ta sẽ ban cho các người một trận cửu thiên kiếp lôi. Chúc mừng ký chủ sử dụng thành công hiệu ứng đặc biệt, sấm sét vạn quân. Nữ đế, đây thật sự là cửu thiên kiếp lôi. Hắn lại có thể tùy ý triệu hồi kiếp lôi. Lão tổ Trần Phàm này thật sự là thực lực tiên nhân. Chết đi, ta không tin. Ngươi thật sự có thể gọi được cửu thiên kiếp lôi. Có bản lĩnh thì cứ việc gọi xuống đây mà đánh ta. Ngươi im miệng cho ta. Ta đầu hàng. Ta xin lỗi. Lão tổ, cút đi. Giờ mới biết hối hận. Lão tổ, tiểu nhân không cố ý. Xin ngài bớt giận. Các người Ma Linh Môn đêm nay tập kích Thanh Vân Tông, còn công khai sỉ nhục trưởng môn Thanh Vân Tông. Mỗi việc một điều. Chuyện nào cũng đủ để ta giết ngươi. Tha mạng, tha mạng. Tiểu nhân không cố ý. Cũng bị người khác ép buộc. Cái gì? Cái gì vậy? Còn mạnh hơn nữa. Còn cho người ta sống không? Ai ép ngươi? Không nói. Vậy thì thôi. Nói đi, nói đi. Là ma nữ cửu thiên của ma giáo. Bà ta sai chúng ta bắt Đế Linh Sương. Cái gì? Ma nữ? Ta, người ma giáo, hàng vạn năm nay đều ở ma vực. Sao lại? Nghe đồn ma nữ này tu vi cực mạnh, đã thành tiên, tung hoành ma vực hơn ngàn năm. Không ngờ lại là bà ta. Ma nữ? Ma nữ, chẳng mấy chốc sẽ đến Thanh Vân Tông này. Sức mạnh của bà ta thâm sâu khó lường, hoàn toàn không để giới hóa thần chúng ta vào mắt. Chưa xong mà. Đánh mấy bà si rồi. Sao lại còn mạnh hơn nữa? Vất vả lắm mới tới hóa thần. Sao lại có nhân vật mạnh mẽ khinh thường hóa thần chứ? Đế Linh Sương chưa từng kết thù với ai. Tại sao ma nữ lại chọn cô ấy? Đế Linh Sương này là tiên nhân chuyển thế, cho nên ma nữ mới. Cút. Nói nhầm rồi. Ta đi ngay. Ta sẽ đến ngay. Đi đi đi.
Giờ phải làm sao để bảo vệ nàng ấy và thăng cấp đây? Lão Tổ, những món bánh này đều do Lăng Sương tự tay làm. Nếu thích, Lăng Sương sẽ thường xuyên làm cho người. Tiên nhân chuyển thế. Người phụ nữ này, chẳng lẽ Lão Tổ, ngài muốn song tu với ta để nâng cao tu vi, để ta đối phó với yêu nữ kia? Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ, tu vi đột phá hóa thần, thân thể cường hóa gấp 10 lần. Tốt. Cảm ơn Lão Tổ đã khen. Nhiệm vụ bảo vệ đế Lăng Sương tiếp theo sẽ trở nên gian nan hơn. Yêu nữ Kiều U có thực lực không tầm thường. Ký chủ hãy chuẩn bị sẵn sàng. Có vẻ yêu nữ này lai lịch không nhỏ. Yêu nữ Kiều U hiện giờ là tu vi hồng hoang, cảnh giới cao nhất. Ký chủ hãy cẩn thận đối phó. Vậy ta có cần phải nâng cao tu vi không? Nếu không cũng không đánh lại. Chẳng lẽ Lão Tổ đang ám chỉ ta, hy vọng ta chủ động hơn sao? Người đã đến giai đoạn hóa thần, muốn nhanh chóng nâng cao tu vi, ngoại trừ song tu, không còn cách nào khác. Vậy phương pháp nâng cao thực lực chỉ có một cách này thôi sao? Lăng Sương, ta chỉ là một người phụ nữ, làm sao có thể chủ động? Đúng vậy, về phần làm thế nào, xin giao cho chủ thể tự xử lý. Song tu, cũng phải có người muốn mới có thể song tu với ta. Lão Tổ, Lăng Sương đồng ý. Lăng Sương đồng ý. Này cô nương, cô đang làm gì vậy? Cô làm như vậy thể thống gì? Lăng Sương, còn tưởng Trưởng môn Thanh Vân Tông không thấy người là đi tìm cách đối phó với yêu nữ Kiều U. Không ngờ lại đi đường tắt ở đây. Thật không ngờ trưởng môn danh giá lại rẻ rúng như vậy. Hai con hồ ly này thật là nói năng vô phép. Việc các cô điều tra thế nào rồi? Lão Tổ, ta và nữ đế đã điều tra rõ ràng rồi. Ma giáo chuyển ra, yêu nữ Kiều U này thực ra đã thành tiên từ lâu rồi, nhưng vẫn chưa có cơ hội phi thăng, nên mới dùng mọi thủ đoạn muốn mở thiên môn thành tiên. Ta chỉ là một người hóa thần, đánh cái gì chứ? Trần Phàm Lão Tổ cùng với nhiều tộc nhân hộ tộc của ta nhập ma, cũng là do nàng muốn phi thăng thành tiên mà ra. Thiên Mạc khổ sở tìm kiếm đan dược, cũng là vì lý do này. Thật là không thể tưởng tượng nổi, vì một chút tư lợi mà hại cả thiên hạ. Bản tọa nhất định sẽ không đội trời chung với à. Người có thể nhát, nhưng lời nói thì không thể nhát. Lão Tổ, đây là thiệp mời yến hội tiên nhân do ma giới gửi đến hôm nay, chính là do yêu nữ Kiều U tổ chức. Ngài có muốn đi không? Không, ta chỉ nói xuông thôi, lại chơi thật với ta. Người cũng biết đó là yến hội tiên nhân, đến đó toàn là những người như thế nào. Lão Tổ Trần Phàm của chúng ta mà đi thì chẳng phải là đi chết sao? Quả nhiên người không có lòng tốt. Nhiệm vụ chính tuyến mở ra, thắng yêu nữ Kiều U, tu vi đột phá Đại La Kim Tiên. Cái gì? Nhiệm vụ này quả nhiên là chậm mà chắc. Lão Tổ, ngài có kế sách đối phó không? Thiên cơ không thể tiết lộ. Đi cũng không được, không đi cũng không được. Thay vì chờ yêu nữ Kiều U đánh tới cửa, không bằng liều một phen. Lão Tổ Trần Phàm, sức mạnh của yêu nữ Kiều U này ngang với tiên nhân. Xin hãy suy nghĩ kỹ. Yến hội tiên nhân tầm thường, bản tọa sẽ đi gặp à? Chúng không xứng vào trong. Thật là oan gia ngõ hẹp. Ta là thiếu tông chủ Ma Linh Môn, là do yêu nữ Kiều U của các người đích thân mời đến. Mấy người này, đặc biệt là hắn, tuyệt đối không được vào trong. Lâm Tuấn Trạch, ngươi lại muốn làm gì? Hôm nay là yến hội tiên nhân, tu vi của mấy người có thành tiên không? Cho dù là ngươi, cũng chỉ mới là hóa thần mà thôi, không có tu vi tiên nhân mà lại đến đây. Ta thấy ngươi cố tình gây rối đúng không? Hỏng rồi, cái thiếp mời này không ăn thua à? Lão Tổ, trước đó ngài đến vội vàng, Lăng Sương còn chưa kịp nói với ngài. Cái này vào được, giờ suy nghĩ lại, bây giờ nói những điều này có ý nghĩa gì? Thật hổ thẹn, ngươi vẫn là chủ một tông phái, muốn vào chỗ ngồi, phải vượt qua bài kiểm tra tu vi trước. Mong ngươi hợp tác. Hóa ra chỉ là kiểm tra.
Có vẻ chỉ cần biết hiệu quả của tiên nhân tu vi này là có thể qua mặt được rồi. Ta thấy hắn căn bản không dám kiểm tra. Phải biết, nếu kiểm tra ra chưa thành tiên nhân, thì sẽ bị mấy tên bán tiền dưới trướng yêu nữ Cửu U đánh chết. Kiểm tra cũng không phải đánh nhau thật sự, ta sợ cái gì chứ? Ai nói bổn tọa không dám? Kiểm tra gì, bổn tọa đều nhận hết. Nữ đế, lão tổ của chúng ta chưa thành tiên. Tại sao phải nhận lời kiểm tra này? Chắc chắn Trần Phàm lão tổ đã nghĩ ra kế sách rồi. Chắc chắn lão tổ đã thành tiên rồi. Chỉ là chưa bộc lộ ra thôi. Thành tiên? Quả nhiên là phen cứng của ta. Giỏi. Nói đi, kiểm tra thế nào, bước lên bậc thang này, tu vi thế nào, sẽ rõ ngay. Đây là kiểu kiểm tra gì vậy? Tốt, để các người xem uy lực của hiệu ứng đặc biệt này. Biết sợ rồi chứ Trần Phàm. Ta xem ngươi còn giả vờ được đến bao giờ. Vàng thật không sợ lửa. Bản tọa có gì đáng sợ? Hay là nói thiếu chủ Ma Linh môn này chưa từng thấy tiên nhân là thế nào? Vậy hôm nay bản tọa sẽ cho ngươi mở rộng tầm mắt. Trần Phàm, ta xem ngươi bây giờ còn giả vờ thế nào. Mọi người đều thấy rồi chứ, Trần Phàm này dưới chân không có gì cả. Điều này ai cũng biết. Chỉ cần là tiên nhân, chỉ cần đặt chân lên bậc thang, dưới chân sẽ mọc ra hoa sen trắng. Nếu không có, thì hắn không phải tiên nhân, chẳng có hoa sen nào cả. Đúng thế, thiếu chủ Ma Linh môn đã nói. Ta thấy tên này là đến phá rối. Làm thế nào bây giờ? Chỉ dựa vào sức mạnh của ba người chúng ta hoàn toàn không phải là đối thủ của mấy tên bán tiên này. Thế thì sao? Không sao cả, ta sẽ mở đường máu cho lão tổ. Ồ, nguyên lai dị tượng là hoa sen mọc dưới chân. Trần Phàm, bây giờ ngươi còn cãi thế nào nữa? Sự thật mọi người đều thấy rõ. Ta thấy ngươi nên ngoan ngoãn quỳ xuống xin lỗi ta. Nếu ta vui vẻ sẽ tha cho ngươi một mạng. Đúng thế, còn cái gì lão tổ nữa? Chỉ là một tên phế vật toàn nói dối. Các vị, còn chờ gì nữa? Mau bắt tên phế vật này, chém chết thành từng khúc. Không có tu vi tiên nhân, ngươi cũng dám ở đây ngang ngược. Ta xem ngươi là sống chán rồi. Ngươi đâu? Giết không tha. Bạch Liên tính là cái gì? Chúc mừng ký chủ đã sử dụng thành công hiệu ứng đặc biệt, bước bước kim liên. Cái này sao có thể? Tên này trước đó chẳng phải mới là hóa thần sao? Sao có thể nhanh như vậy đột phá tiên nhân? Ta không nhìn nhầm chứ? Đây thật sự là kim liên. Lời đồn về kim liên này ta cũng có nghe qua. Không ngờ hôm nay lại có thể tận mắt chứng kiến. Không thể nào. Chắc chắn đây chỉ là trùng hợp. Nhiều nhất cũng chỉ có một đóa, không chứng minh được điều gì. Xem ra người đối với thực lực của bổn tọa hoàn toàn không biết gì. Chỉ là một đóa kim liên mà thôi. Có một đóa thì sao? Ngươi chỉ là một phế vật. Phế vật thì nên ở trong đống rác. Ngươi dựa vào cái gì mà đến đây? Đúng thế, tiên nhân này đều mọc ra từ dưới chân mấy đóa sen trắng. Một đóa này có tác dụng gì chứ? Thiếu tông chủ nói đúng. Hắn chỉ là làm bộ làm tịch. Được, mở to mắt nhìn cho ta. Rốt cuộc có bao nhiêu đóa? Không thể nào, không thể nào. Chắc chắn là ảo giác của ta. 9 đóa, Trần Phàm lão tổ, quả nhiên là dị tượng 9 đóa kim liên. 9 đóa kim liên này, thật sự. Cảnh giới này, đây, cảnh giới này, đây là Đại La Kim Tiên à? Đây, quá khủng bố rồi. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Tên này rõ ràng chỉ là hóa thần cảnh. Sao có thể trong một sớm một chiều thành tiên? Còn là Đại La Kim Tiên. Không ngờ lão tổ lại đạt đến cảnh giới như vậy. Không trách. Trước kia việc luyện đan căn bản không để trong mắt. Thật là tốt quá. Như vậy lão tổ Trần Phàm sẽ có thể đối phó với ma nữ Cửu U rồi. Sao nào? Bây giờ ta có thể vào chưa? Không ổn. Đây, thiên môn chưa mở. Nhiều nhất cũng chỉ là luyện hư tiên. Cũng chính là địa tiên. Đây từ đâu xuất hiện ra Đại La Kim Tiên chứ? Xấu rồi. Giả bộ quá trớn rồi. Cũng chưa từng nói đến chuyện có tiền môn.
Đó là lão tổ của Thanh Vân Tông. Làm sao các ngươi tùy tiện suy đoán được? Có lẽ, lần mở tiên môn trước, ngươi đã thành tiên. Chỉ là chưa công khai mà thôi. Đừng dùng những ánh mắt nông cạn của các ngươi để định nghĩa lão tổ Trần Phàm. Mau tránh ra. Lão tổ, đừng giận. Chúng ta chỉ tò mò, ngài làm sao ở thiên môn đóng lại mà vẫn có thể thăng lên tiên thiên nữa? Đúng vậy, vẫn xin lão tổ chỉ giáo. Tại sao thì ta cũng không biết. Vẫn xin lão tổ chỉ giáo. Đạo chí giản, tiên môn là một trong những phép thuật của thế gian, cho nên các người phải. Trần Phàm, đừng giả vờ nữa. Ai trong thiên hạ này không biết thiên môn chưa mở? Đại La Kim Tiên không dung thân ở đời, cho dù ngươi là người lần trước thiên môn mở mà thăng tiên, vậy tại sao thiên đạo không có chút phản ứng nào? Đúng, tiên môn này có thể không tính, nhưng thiên đạo này tuyệt đối không thể sai. Cảm ơn lão tổ, ngài có thật sự là Đại La Kim Tiên không? Hay như Lâm thiếu chủ nói, ngài đang lừa chúng ta? Đúng vậy, thiên đạo này cũng không phải là không thể đảo ngược, chính là cố ý lừa gạt chúng ta. Giả vờ giỏi như vậy mà còn lật thuyền à? Bản tọa không thèm giải thích, ta tin tự sẽ có người tin tưởng bản tọa. Trần Phàm, ngươi còn không mau nhận lỗi và cút đi. Với chút tu vi đó của ngươi, sao dám đến đây? Lâm Tùng Trạch, nếu ngươi dám đối với Trần Phàm lão tổ của ta, nói đằng hỗn láo Thanh Vân Tông của ta, tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho người. Hộ tộc ta cũng vậy. Ta thật sự rất sợ. Trần Phàm, đừng tưởng mấy cái bình hoa này sẽ giúp ngươi nói chuyện, ngươi liền bất khả chiến bại. Đây là cõi ma tộc, phải tuân theo luật lệ của ma nữ. Ngươi cứ nhất định tự xưng là tiên nhân. Có bản lĩnh thì hãy so tài với tiên nhân thực sự. Đúng thế, có năng lực thì hãy so tài với ta. Nếu để ta biết ngươi dám lừa đảo trong ma tộc, ta mặc kệ ngươi là Thanh Vân Tông gì, cái gì mà lão tổ chó má. Nhiều năm như vậy, chưa từng có ai ở vùng đất ma tộc của ta gây rối. Nếu ngươi thực sự là tiên, vậy thì hãy so tài đi, mau lên. Sao nào Trần Phàm, ngươi định tìm chết đến cùng sao? Hay mau quỳ xuống xin lỗi. Ngạo mạn, Trần Phàm lão tổ là Đại La Kim Tiên, có gì mà không dám so tài với ngươi? Không phải cô, vậy thì với ma kiếm bán tiền dưới trướng ma nữ, hãy so tài trước, xem hắn ta rốt cuộc đã chặt ngươi như thế nào. Ai dám ở ma tộc ta giả mạo Đại La Kim Tiên? Trần Phàm, vị này đã theo hầu ma nữ vài trăm năm, ma kiếm đại nhân, tu vi chỉ kém ma nữ. Ngươi lấy gì đánh? Ta chưa từng thấy trong tam giới xuất hiện một Đại La Kim Tiên. Huống chi, ngươi cái tên không có danh tiếng gì, lão tổ Thanh Vân Tông chỉ là một bán tiên, còn muốn đánh với lão tổ chúng ta, ngươi sợ là không biết Đại La Kim Tiên là gì vậy? Còn Đại La Kim Tiên nữa chứ, hắn ta còn chẳng có dáng vẻ của tiên nhân, chỉ có các người những bình hoa này mới tin. Lát nữa mọi người đều thấy rồi, dưới chân Trần Phàm mọc ra 9 đóa kim liên, hắn ta không phải Đại La Kim Tiên, vậy là cái gì? Ngươi là bán tiên mà lại không coi Đại La Kim Tiên ra gì, ngươi đúng là đang tìm đường chết. Thật là buồn cười. Ngươi tên là Trần Phàm phải không? Ngươi thật sự muốn thử năng lực bán tiên của ta sao? Ai muốn đánh với ngươi chứ? Hôm nay là yến hội của ma nữ, ta vốn không muốn ra tay làm hại người, nhưng mà nói ít thôi. Hôm nay, ta nhất định phải thử xem ngươi Đại La Kim Tiên này rốt cuộc là cái gì. Ôi, bắt đầu rồi. Trần Phàm, ma kiếm hôm nay nhất định sẽ khiến người chết không toàn thây. Chết đi. Chờ đã. Sao vậy? Ngươi lại muốn chơi trò gì nữa? Đúng vậy, bản tọa đúng là Đại La Kim Tiên, là tồn tại áp chế thiên đạo. Nếu ngươi ra tay với bản tọa, nhất định sẽ bị thiên phạt. Ngươi đừng hối hận. Ngươi tưởng ta giống như những bình hoa này, chỉ cần vài câu nói của ngươi là có thể dọa được ta sao? Bản tọa đã nói trước rồi, nếu lát nữa ngươi bị thương. Trần Phàm, ta thấy người mê muội chính là ngươi đấy. Ngươi, một kẻ hóa thần mà dám nói khoác với đại nhân ma kiếm bán tiền dưới trướng ma nữ, ngươi thật là mặt dày vô sỉ. Đúng vậy, nếu ngươi thực sự có năng lực thì lên giao đấu đi. Ta thấy ngươi chỉ muốn trì hoãn thời gian mà thôi. Lão tổ luôn từ bi, ngài đang nhắc nhở các người một cách tốt bụng, đừng vì sự ngược lại thiên đạo mà hủy hoại tu vi cả đời. Hài hước, ta là ma kiếm dưới trướng ma nữ, chiến vô địch. Cho dù 4 người các ngươi gộp lại cũng không phải là đối thủ của ta. Chờ chết đi Trần Phàm, lần này dù ngươi có nói vỡ miệng cũng không ai tin ngươi. Ngươi cứ ngoan ngoãn chờ bị đại nhân ma kiếm chém làm đôi đi. Được, vậy thì các ngươi chuẩn bị chấp nhận thiên phạt đi. Trời ơi, phải nghĩ ra hiệu ứng đặc biệt đáng sợ chứ, không thì không dọa được. Đến ma nữ còn không gặp được, huống chi là hoàn thành nhiệm vụ.
Thiên phạt cái gì? Hôm nay, ta nhất định phải giết ngươi dưới kiếm của ta. Nhanh nhanh nhanh, hiệu ứng đặc biệt đỉnh cao nào, không kịp rồi. Không còn thời gian nữa, chính là ngươi. Chúc mừng ký chủ, kích hoạt thành công hiệu ứng cảnh giới, biên giới thần khóa. May mà không phải là kẻ ngốc. Đây thực sự là thiên phạt. Chẳng lẽ lão tổ Trần Phàm thực sự là Đại La Kim Tiên? Ngươi lại thật sự có thể giáng xuống thiên kiếp? Lão tổ Trần Phàm từ lâu đã nói trước là ngươi không tin. Đáng đời như vậy, ngươi lui về làm gì? Những thứ này đều là giả, tất cả đều là mỹ thuật lừa người của hắn. Lúc nãy nên một kiếm chém chết hắn đi. Ngạo mạn, lão tổ Trần Phàm này lại có thể dễ dàng giáng xuống thiên kiếp, chắc chắn là Đại La Kim Tiên. Ngay cả Ma Kiếm đại nhân cũng nói như vậy, có vẻ là thật. Chẳng lẽ hắn thật sự là Đại La Kim Tiên theo Ma nữ lâu như vậy mà ngay cả trò nhỏ này cũng không nhìn ra? Trần Phàm, ngươi đừng đắc ý. Chờ Ma nữ đại nhân đến, ngươi sẽ xong đời. Theo ta thấy, xong đời là ngươi. Trần Phàm, ngươi đừng quên, Ma nữ vẫn luôn không thể thành tiên chính là vì không mở được thiên môn. Hiện giờ muốn thiên môn mở ra, chỉ có hiến tế mạng của nàng, Đế Linh Sương. Nàng còn sống. Thiên môn ở đâu? Ngươi làm sao có thể là Đại La Kim Tiên? Lâm Tuân Trạch, ta nhẫn nhục người lâu rồi. Trước đây nhiều lần xông vào Thanh Vân Tông của ta, hiện giờ càng nhiều lần sỉ nhục lão tổ Trần Phàm. Hôm nay, ta sẽ thay cho người Ma Linh môn dọn dẹp môn hộ. Nào, ai dám gây rối ở ma tộc của ta? Dậy. Trần Phàm, ác nữ đã đến. Người chết chắc rồi. Ác nữ đại nhân, tên này không những quấy rối yến tiệc của người mà còn dám mạo danh Đại La Kim Tiên. Hắn quả thực không coi người ra gì. Ồ, mạo danh Đại La Kim Tiên. Chính người sao? Bản tọa chính là Đại La Kim Tiên, không có chuyện mạo danh. Ác nữ, tên này vừa mới giáng xuống thiên phạt, nhưng không biết thật giả thế nào. Xin người hãy phân biệt rõ ràng, vì ma tộc chúng ta giành lại công bằng. Trời ạ, thay đổi sắc mặt nhanh hơn cả đàn bà, còn có thể giáng xuống thiên phạt. Tại sao ta lại không biết? Ác nữ, tên này rất thích lừa người. Trước kia đã lừa gạt Ma Linh môn chúng ta nhiều lần, giờ lại càng thêm ngang ngược, muốn ngăn cản người thành tiên. Quả nhiên, ai chẳng biết người muốn mở thiên môn, chỉ cần tế sống mạng của Đế Linh Sương mới có thể hoàn thành. Hôm nay hắn Trần Phàm đến đây chính là để mạo danh Đại La Kim Tiên, dọa người, để bảo toàn Đế Linh Sương. Hỗn láo, việc bản tọa muốn làm, ai dám ngăn cản? Dám vì Đế Linh Sương mà đến đây hỗn láo. Bản tọa của thực muốn bảo toàn Đế Linh Sương, nhưng mà không cần phải mạo danh. Bản tọa hỏi ngươi lần cuối, ngươi rốt cuộc có phải là Đại La Kim Tiên thật không? Ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Nếu bây giờ thừa nhận mạo danh, chỉ cần dâng hiến Đế Linh Sương, bổn tọa cũng có thể bỏ qua. Nếu ngươi không chịu thừa nhận, bị bổn tọa vạch trần lời nói dối, bổn tọa sẽ cùng đám bình hoa hôi thối kia toàn bộ xé xác, ném vào địa ngục ma tộc của ta, cho đám yêu linh đó ăn. Tưởng ta ngốc sao? Bây giờ nhận thua chỉ chết thảm hơn. Sức mạnh của ta không cần chứng minh. Muốn chứng minh thật giả, bất cứ lúc nào. Được. Vì ngươi nhất định không nhận, vậy ngươi hãy chứng minh cho ta xem. Đây là thiên thư ta tình cờ thu được. Nếu ngươi thực sự là tiên nhân, vậy thì trước mặt mọi người hãy giải thích thật tốt. Thật sự là thiên thư. Lão tổ đã là Đại La Kim Tiên, giải thích thiên thư này chắc chắn không thành vấn đề. Mẹ nó, thật sự có thiên thư. Thiên thư. Đúng, đây là thiên thư. Giải thích đi, Đại La Kim Tiên. Xong rồi, làm sao ta có thể giải thích?
Trần Phàm, thiên thư này chỉ có tiên nhân mới có thể hiểu. Ngay cả ma nữ đại nhân cũng chưa từng hiểu được. Ta muốn xem, ngươi giả mạo có thể hiểu được gì? Trần Phàm, ngươi nên suy nghĩ kỹ. Nếu ngươi không hiểu được, vậy ngươi đã phạm tội lừa dối. Ngươi sẽ bị ma nữ đại nhân chặt xác vạn đoạn. Chết thì chết. Trần Phàm, thời khắc chết của ngươi đã đến. Nữ đế, lão tổ, có thể giải đáp được thiên thư không? Không đúng, chờ chút, cái này không phải văn thư nhắc nhở chống nghiện trò chơi sao? Đây đều là những người trong thế giới thực mới có thể nhìn thấy. Năng lực của bộ phù thủy này mạnh đến mức nào? Lại chạm đến bản thể trò chơi. Nếu ta có thể thăng tiên, chẳng phải có thể trở lại thế giới thực trực tiếp rồi sao? Chẳng lẽ thiên thư này càng lợi hại hơn? Ngay cả Trần Phàm lão tổ cũng không hiểu. Đã qua lâu như vậy rồi, Trần Phàm này vẫn không nói một lời. Ta thấy hắn chính là xúc phạm thiên thư, bị thiên thư làm tổn thương linh hồn. Ngốc rồi, mới qua bao lâu? Cho dù thực sự có thể giải mã thiên thư thì cũng cần thời gian để giải mã nó. Lâm Tùng Trạch, ngươi quá nóng vội rồi. Đúng thế, ngươi nóng vội như vậy, có bản lĩnh thì ngươi lấy được rồi mới giải mã đi. Theo ta thấy, cho dù cho hắn thêm một ngày nữa không nói ra được. Ngươi nhìn xem bộ dạng hắn, hiện giờ chính là một tên ngốc bị thiên thư phản thể rồi. Ngươi dám lừa bổn tọa, xem bổn tọa hôm nay không làm ngươi xác thây vạn đoạn. Phạm vào ma tộc ta, giết không tha. Chờ đã, Trần Phàm, đọc không hiểu thì mau chóng chờ chết đi. Đừng có ở đây chỉ hoãn thời gian. Ai nói ta đọc không hiểu? Được, thế thì ngươi cứ đọc đi. Một cái chống nghiện trò chơi, có gì mà không hiểu? Trẻ vị thành niên nghiện trò chơi trực tuyến gần đây đang được quan tâm. Công ty chúng ta quyết định từ trò chơi này bắt đầu thí điểm, triển khai hệ thống chống nghiện trò chơi, ngăn chặn trẻ vị thành niên. Trần Phàm, người đúng là giỏi diễn, trước mặt ma nữ cũng dám bịa đặt ra thiên thư. Hắn nói cái gì vậy? Đúng vậy, hắn nói cái gì vậy? Ta cũng không hiểu, hắn bịa đặt thôi mà. Trần Phàm lão tổ nói, ta thực sự cũng không hiểu lắm. Không thể nào, Trần Phàm lão tổ là người ngay thẳng như vậy, chắc chắn không phải là người nói dối. Quyền thiên thư này chắc chắn là viết như vậy. Đế Lăng Xương, cô tỉnh lại đi. Cô hỏi mọi người ở đây xem, ai có thể hiểu được thiên thư này? Rõ ràng là Trần Phàm bịa đặt. Như vậy, hãy nghe ma nữ nói. Không thể nào. Nghe chưa? Ngay cả ma nữ đối mặt với thiên thư cũng không thể nói dối. Không, sao có thể? Chắc chắn là bịa đặt. Ta sẽ chứng minh cho cô xem. Sách này viết Trần Phàm là giả. Hắn bị thiên thư thôi miên rồi. Ta lúc nãy thực sự bị thiên thư thôi miên phản phệ. Vì Trần Phàm lão tổ đã giải thích thiên thư rồi. Không biết có thể cho biết quyển thiên thư này có ghi cách mở thiên môn không? Bản tọa chưa thấy. Vậy người biết cách mở thiên môn không? Thiên thư không có thì thôi. Ngươi đã thành tiên, vậy sao ngươi lại không biết cách mở thiên môn? Hắn nói không sai. Bất cứ ai thành tiên đều sẽ có hành động mở thiên môn. Chẳng lẽ tất cả những gì ngươi làm trước đây đều là giả? Chỉ là tình cờ hiểu được thiên thư, chứ không phải Đại La Kim Tiên. Có vẻ như chỉ có thể dùng hiệu ứng đặc biệt nữa thôi. Bản tọa còn chưa mở miệng, các ngươi đã vội vàng lên phản bác. Thật sự là giả vờ giả vịt. Vậy ngươi hãy nói xem, thiên thư không ghi chép mở thiên môn, ngươi đã thành tiên như thế nào? Chỉ cần mở thiên môn mà thôi, cần gì phải xem thiên thư? Tiền bối Trần Phàm, lời ngươi nói hơi quá đáng rồi. Ta thấy hắn chỉ là dạy chết. Sợ ma nữ đại nhân vạch trần hắn, tùy tiện nói, dọa người thôi. Bản tọa đã nói không cần thì không cần. Được. Vậy ngươi nói xem, rốt cuộc làm sao để mở thiên môn? Chỉ cần một cái búng tay là được. Ngớ ngẩn. Nói khoác không sợ hỏng miệng. Có bản lĩnh thì búng thử xem. Hãy cho chúng ta xem một chút đi. Mọi người hãy xem đây. Sao lâu thế? Thiên môn vẫn chưa mở. Chẳng lẽ lại là nói dối để lừa chúng ta sao? Thiên môn nào dễ mở như vậy? Lộ tẩy rồi Trần Phàm. Ta nói này, cần gì phải thế? Trước khi yêu nữ nổi giận, mau mau dâng Đế Linh Xương ra đi. Đế Linh Xương.
Không biết, còn tưởng ngươi là chó liếm của người ta. Một con chó săn sủa ầm ý thế, quên mất lúc trước bị thiên thư phản vệ rồi sao? Còn dám nghi ngờ lão tổ Trần Phàm các người. Chờ lão tổ chúng ta lát nữa mở thiên môn, làm cho mắt chó của ngươi mù đi. Lão tổ, sao vẫn chưa mở thiên môn? Dĩ nhiên là chưa. Hiệu ứng này ta vẫn chưa chọn xong. Bản tọa đã cho ngươi đủ thời gian rồi. Lâu thế mà thiên môn vẫn chưa hiện ra. Xem ra, ngươi thật sự đang chơi đùa với bản tọa. Chọn hiệu ứng nào đây? Cái này tốt. Bản tọa đang nói chuyện với ngươi. Ngươi dám coi thường, thật là không thể chấp nhận được. Chúc mừng vật chủ, đã thành công đạt hiệu ứng Nam Thiên Môn. Đây là thiên môn sao? Không ngờ, ta cả đời này lại được chứng kiến cảnh mở thiên môn. Thật không ngờ, lão tổ của Nhiên có thể mở thiên môn chỉ bằng một ngón tay. Lão tổ Trần Phàm này quả thật là quá lợi hại, không trách từ đầu lại bình tĩnh như vậy. Đúng vậy, thiên môn gì chứ? Các vị ở đây, ai trong các người đã từng thấy thiên môn? Lời hắn ta có vẻ không sai. Nếu như lại là tên này, không biết dùng mánh khóe gì, bỗng nhiên biến ra một cánh cửa để lừa người. Có vẻ như người có thành kiến với bổn tọa, vậy mà vẫn không tin. Ai lại có thành kiến với một phế vật như ngươi? Ta chỉ nói sự thật thôi. Vậy thì ta chỉ còn cách tăng cường cho ngươi. Có vẻ như các người vẫn không tin bổn tọa. Vậy thì bổn tọa sẽ biểu diễn cho các người xem thiên môn, để các người mở rộng tầm mắt, gặp gỡ tiên nhân. Thật là lợi hại. Tiên nhân khi nào cũng bị một tên chuyên nói dối như người sai khiến. Người cứ khoác lác đi, xem người lát nữa thủ xếp thế nào. Tiền bối Trần Phàm, đến đây là đủ rồi. Đừng xúc phạm tiên nhân, rước họa vào thân. Bổn tọa chưa bao giờ thất ngôn. Chúc mừng ký chủ, thành công kích hoạt hiệu ứng nhân vật Thiên Binh Thiên Tướng. Là ta nhất thời mắt kém, lại bị người khác xúi giục. Nghi ngờ tiền bối Trần Phàm, xin tiền bối khoan dung, thu nhận ta làm đệ tử, dẫn ta thành tiên. Cái này thì ác nữ, ta thấy những thứ này đều là mánh khóe. Đến lúc này, tên này hoàn toàn không thể hiện chút thực lực nào. Cần gì phải như vậy? Lâm Tùng Trạch tùy tiện sỉ nhục tiền bối Trần Phàm là tội chết. Vì hắn là thiếu chủ Ma Linh Môn, bắt giữ giam cầm. Ngục tối âm u của ma tộc giam cầm ta hàng triệu năm. Vâng. Kính xin lão tổ Trần Phàm thu nhận ta làm đệ tử, nhất định sẽ tận tâm tận lực vì người. Chúc mừng người chơi hoàn thành nhiệm vụ, tu vi đột phá Đại La Kim Tiên. Đại La Kim Tiên, lão tổ Trần Phàm, quả nhiên là Đại La Kim Tiên. Nguyên lai, hóa ra là Đại La Kim Tiên đang bảo vệ ta. Chúc mừng người chơi, tất cả nhiệm vụ chính tuyến của trò chơi đã hoàn thành. Trò chơi đã hoàn thành xuất sắc. Vậy, ta đã hoàn thành, chẳng phải là sẽ trở về thế giới thực sao? Ở hiện thực chỉ là một nhân viên văn phòng, trong trò chơi có 3 mỹ nữ này, giờ đây lại là kẻ bất khả chiến bại, đột nhiên trở về. Thật sự có chút không nỡ. Người chơi không cần lo lắng, thế giới trò chơi này theo sự hoàn thành của người đã trở thành thế giới thực sự tồn tại rồi. Sau này người có thể tự do đi lại giữa hai giới, không bị ràng buộc. Vậy ta về làm gì chứ? Làm nhân viên văn phòng hay làm hoàng đế, cái nào thoải mái hơn được? Vẫn xin lão tổ thu nhận ta làm đệ tử, ta nguyện trả bất cứ giá nào, chỉ cần lão tổ có thể giúp ta thành tiên. Bây giờ nhìn nàng vẫn còn rất quyến rũ. Nếu vậy, các người hãy cùng bổn tọa trở về tu luyện đi. Vẫn phải để họ học một chút về thời đại mới, nhìn thôi đã thấy thích. Lão tổ, ăn nho đi nè. Lão tổ,
Bộ quần áo này, sao lại kỳ lạ thế? Đẹp, nhưng... Tất cả những thứ này đều là do lão tổ Trần Phạm đặc biệt chuẩn bị cho chúng ta để nâng cao tu vi. Ta mấy chục năm cũng chưa thành tiên. Chỉ trong vòng 1 tháng ngắn ngủi đã thành. Tất cả đều là công lao của lão tổ Trần Phạm. Đúng vậy, nếu không có lão tổ, chúng ta làm sao có thể tu vi tăng nhanh như vậy? Lão tổ, người đã mấy ngày không thò ra thụt vào với ta rồi. Hôm nay, dù thế nào cũng phải đến lượt Linh Nhi. Được. Người ta cũng muốn. Ta cũng muốn. Lão tổ, ta cũng muốn. Ta cũng muốn. Lão tổ, ta cũng muốn. Được, ta cũng muốn. Đây chính là nỗi khổ của người mạnh mẽ sao?